Đây là một đại gia đình vẫn yêu thương nhau, 4 anh chị em sống với nhau vô cùng vui vẻ. Vừa nãy chị hai đi ngoài đường thì thấy em gái đang cầm túi của mình đi khoe với bạn bè. Trong lúc cô em đắc ý thì nhìn ra ngoài thấy chị hai đang nhìn mình chằm chằm. Ra Yeong hoang mang vội vàng giấu cái túi lại, nhưng vẫn không nén được ánh mắt đáng sợ của Hye Yeong. Nhưng chị lại quay về trước, nên cô thầm thở phào nhẹ nhõm thấy may khi thoát được một kiếp, nhưng tự dưng lại nhớ đến lời mà Hye Yeong nói trước kia. Nếu như mày còn dám đụng vào đầu của chị thì chị mày sẽ không chỉ cảnh cáo thôi đâu. Cô ngay lập tức bỏ cốc xuống rồi xách túi lên xông ra ngoài. Còn quả nhiên là chị gái vẫn không làm cô thất vọng. Hye Yeong vào phòng em gái cởi áo khoác ra rồi lấy chiếc váy mà Ra Yeong mới mua, xé túi bên ngoài ra, sau đó đi thẳng vào nhà vệ sinh. Vừa hay lúc này Ra Yeong chạy về, cô gọi chị quay lại, sau đó nhẹ nhàng thỏa thuận. Hye Yeong cầm chiếc váy đó vào thẳng nhà tắm rồi cả nước lên. Ra Yeong chạy theo vào luôn. Ra Yeong cố chạy lên để ngăn cản nhưng không thắng được những giọt nước mùa đông. Sau đó Hye Yeong lại nhanh tay tắt nước xong chạy ra ngoài. Ra Yeong cầm chiếc váy của mình rồi gào lên, cái này có phải mua trả góp đấy. Mà Ra Yeong cũng không phải dạng vừa muốn, cô xông ra túm lấy tóc chị gái rồi ra thật mạnh, thì Mi Yeong và Jun Yeong chạy ra can ngăn. Hye Yeong càng đau lại càng khỏe hơn, cô quay người lại túm tóc Ra Yeong, hai người không ai nhường ai. Jun Yeong thực sự là không thể chịu được nữa nên gào lên kêu chị gái dừng tay lại, nói hôm nay chị có hơi quá đáng. Bây giờ thì từ 2 người thành 4 người cơm bạt. Đúng lúc này bố về đến nhà quát cho cả 4 dừng tay lại. Bây giờ thì bọn họ mới ngừng đánh nhau. Bố mẹ thực sự hết lời để nói với 4 người bọn họ, vậy nên cho bọn họ ngồi trên ghế ngoài vườn để tự kiểm điểm như khi còn bé. 4 người xếp hàng ngồi với nhau run bần bật lên vì lạnh. Cãi nhau đánh nhau như vậy nhưng một lúc sau lại làm hòa như hồi bé. Thấy 4 anh chị em yêu thương nhau như vậy, bố mẹ đều rất vui vì cả nhà cũng sắp có thành viên mới. Hôm nay Mi Yeong đi phỏng vấn thì phát hiện tất bị thủng một lỗ, cô phải ra chỗ chú bảo vệ mượn bút để tô thành màu đen. Lúc này có cậu minh tinh là Jun Hee đến đây để lấy xe. Thấy Mi Yeong đang cầm bút thì tưởng là fan muốn xin chữ ký, anh cởi tính ra cười cười với cô một cách kiêu ngạo, nhưng Mi Yeong lại từ chối, còn bảo anh tiện tay thì trả bút giúp mình. Trong lúc phỏng vấn, Mi Yeong vô cùng căng thẳng, lúc ra ngoài đi vệ sinh thì đụng phải của bạn ngày xưa hay bắt nạt mình ở trường. Hồi ức không mấy vui vẻ khi đó làm cho cô hết cả tinh thần. Cho dù đã nhận được tin báo được nhận vào làm nhưng cô vẫn cứ do dự. Trong từ điển của cô, công việc là một thứ gì đó rất hạnh phúc, được gặp người mình muốn gặp, được làm việc mình muốn làm. Vậy nên cuộc gọi chị hai ra để bàn bạc. Hye Yeong nghe mọi chuyện xong thì chửi cho trận. Em tưởng cuộc đời là chuyện cổ tích à? Em định nằm mơ vậy đến bao giờ? Khó khăn áp lực đó là thứ mà mỗi một người trên đời này phải trải qua mỗi ngày đấy. Ai rồi cũng phải có thôi. Mi Yeong bị chị gái chửi cho thì chỉ biết khóc. Bây giờ cô đã 31 tuổi. Trong suốt 3 năm đó cô vẫn luôn làm theo sở thích của mình, làm đủ lại công việc, thậm chí còn được giải võ. Nhưng tất cả mọi thứ đều không thể giúp cô tìm một công việc phù hợp được. Sau đó chị hai gọi điện thoại cho mẹ báo tin Mi Yeong đã được nhận vào làm. Trên đường về, Mi Yeong đang suy nghĩ làm thế nào để giải thích sẽ không đi làm nữa. Ai ngờ vừa vào đến nhà, ôi con yêu của mẹ làm tốt lắm, chúc mừng con nha, hôm nay bố vui lắm luôn. Em gái của anh giỏi quá, bà ngoại và nhà cậu cũng đến đây chúc mừng cô luôn. Nhìn cả nhà đang vui vì mình, cô đánh nuốt hết mấy lời muốn nói vào. Trong gia đình ấm áp như vậy, cho dù bên ngoài có sóng gió thế nào thì cũng không là gì. Mà lúc này một người đàn ông đang cầm ảnh để tìm lại bố mình. Hye Yeong cả đêm không về nhà. Sáng sớm cô bị mẹ gọi điện thoại dậy, cô quay sang nhìn người đàn ông nằm bên cạnh. Bây giờ cả hai đều đang rất ngại vì hai người đã chia tay 8 năm rồi, suốt 8 năm nay không hề liên lạc gì. Hôm sau hai người cùng nhau tham gia một tiết mục truyền hình. Trong lúc quay cả hai chí chóe liên tục. Sau khi kết thúc, Jong Hwan đến tìm Hye Yeong, cả hai như đang muốn lao vào cắn nhau vậy. Cuối cùng cũng tìm được em rồi. Cô cười cười nói mọi người cứ tan làm việc đi. Đóng cửa xong cái lật mặt ngay, sau đó đóng kín cửa sổ, với cuốn sách bên cạnh ném thẳng vào mặt Jong Hwan. Hai người càng đánh càng hăng, lao vào vật nhau giữa phòng làm việc, không ai chịu thua, nhưng đánh được lúc thì lại có biến. Em uống rượu đấy à? Tôi uống đấy thì sao liên quan gì đến anh? Thực sự là rất quyến rũ, anh định cứ đứng đó nhìn vậy à? Hai người càng ngày càng gần nhau hơn, cuối cùng là chiến luôn, và vậy là hai người vật nhau cả đêm. Cho đến sáng hôm sau khi mẹ gọi Hye Yeong, bây giờ thì không biết giấu mặt vào đâu. Hôm sau Hye Yeong nhận được điện thoại mời tham gia chương trình, cô ngay lập tức đồng ý luôn. Jong Hwan nghe xong thì cũng rất đắc ý, cho rằng Hye Yeong vẫn nhớ mình nên mới tham gia. Thế nên lấy lý do công việc hẹn Hye Yeong ra ngoài, còn muốn quay lại với cô. Ai ngờ Hye Yeong lại từ chối thẳng thừng luôn. Khi hai người quay chương trình, Hye Yeong nhìn thấy một cô gái cứ cố tình lại gần Jong Hwan, thậm chí còn tỏ tình với anh nữa. Cô có hơi lo định giả vờ như không có chuyện gì bỏ đi, nhưng lại va phải người khác ngã sấp mặt, sau đó thì đứng lên một cách kiêu ngạo. Nhưng mà tất cả đều đã bị Jong Hwan nhìn ra. Trước kia Hye Yeong từng đá người yêu bằng một cuộc điện thoại, bây giờ nghe người yêu cũ đang chuẩn bị có người mới thì tìm đủ mọi cách để ngăn cản. Thậm chí còn vì muốn có được sự chú ý của người yêu cũ còn đồng ý đi xem mắt luôn, sau đó gửi ảnh về cho anh xem. Jong Hwan nhìn một cái là đoán ra ngay suy nghĩ của Hye Yeong. Hye Yeong thấy anh không nói năng gì thì tức quá, gọi điện thoại hỏi anh đang ở đâu để mình đi tìm luôn. Jong Hwan nói mình đang ở công ty, nhưng khi cô vội vàng chạy đến đó thì anh lại cố tình về trước, mà Hye Yeong lại càng tức hơn vì bên kia có giọng phụ nữ. Nhưng hôm sau Jong Hwan lại đến tìm cô, lần này đổi thành anh kéo rèm cửa xuống. Hai người quay lại với nhau nên đều đang rất vui, bong bóng màu hồng bay đầy trong không khí. Sáng sớm hôm sau Jong Hwan đến đón Hye Yeong đi làm, nhưng trên đường cô gái trước kia tỏ tình với Jong Hwan gọi điện thoại đến hỏi thăm một lúc xong thì nó muốn mang bữa sáng đi cho anh.
Hye Yeong thay đổi sắc mặt luôn, cố tình trả lời to để cô kia cũng biết mình đang ở đây, nhưng cô gái kia lại không thèm để ý đến Hye Yeong. Cô chờ Hye Yeong đi làm rồi hỏi có phải anh quay lại với người yêu cũ rồi không. Jong Hoan nói đúng vậy, nhưng cô ta vẫn không có ý định để anh đi. Còn nói tổn thương một lần thì sẽ còn nhiều lần nữa. Jong Hoan bảo cô không phải lo. Hye Yeong vẫn không yên tâm nên mua đồ đến tìm Jong Hoan đi theo kiểu bà đây đẹp nhất. Nhưng cô lại không ngờ lúc mình gọi đến lại là cô kia nhấc máy. Cuộc chiến giữa hai người phụ nữ ngay lập tức nổ ra. Hye Yeong cười với cô ta, cố gắng kìm nén cơn điên trong lòng. Hye Yeong nói sau này Jong Hoan trong điện thoại cho kỹ mà còn để người khác nghe nữa thì chết chắc. Sau đó hai người cùng đi xem phim nhưng lại buồn ngủ không chịu nổi, ngủ gật từ đầu đến cuối. Cho đến khi bộ phim kết thúc thì mới tỉnh lại. Hye Yeong cảm thấy chắc mình già thật rồi. Sau đó Jong Hoan đưa Hye Yeong đến chỗ mình ở, làm cho cô vô cùng cảm động. Niềm vui này đến quá bất ngờ. Hôm đó sau khi tan làm, Hye Yeong đến nhà Jong Hoan. Lúc hai người đang nói chuyện vui vẻ thì có chuông cửa. Người đến chính là Jeonji. Thì ra Jong Hoan để quên đồ ở công ty nên mang đến trả cho anh, nhưng Jeonji lại không muốn đi, còn dòm vào bên trong thử xem sao. Lúc này Hye Yeong đi từ trong phòng ra, nhìn quần áo xộc xịch cùng với son len nhem trên môi, làm cho Jeonji giật cả mình. Diễn xuất siêu thực của Hye Yeong làm cho Jeonji chạy mất dép. Jong Hoan cũng thấy trông cô rất buồn cười. Vì muốn né sếp nên Mi Yeong kéo luôn người đàn ông bên cạnh mình lại. Đợi chút đã, đợi một chút thôi. Cho đến khi sếp đi qua thì Mi Yeong mới buông tay. Cả hai người đều mất đà rồi ngã kéo rách cả áo của Jong Hee. Xin lỗi mà. Ôi trời, cô làm cái gì đấy, tay để đâu vậy? Tôi không có ý sờ anh đâu. Cô đừng có nói cái gì nữa. Trước khi đi anh phải chụp ảnh thẻ nhân viên của Mi Yeong lại giữ làm chứng cứ, sau này tính sau. Đó thấy người ta chụp đẹp còn nhờ gửi cho mình luôn. Nhưng không ngờ vì Mi Yeong mới đến đây thực tập nên được phân đến làm trợ lý của Jong Hee. Cô sững sờ không nhận ra anh, nhìn ảnh xong thì không nhịn được mà bật cười. Jong Hee cạn lời luôn, thầm thở dài một hơi rồi chỉ biết nghe theo sắp xếp của cấp trên. Hôm đó bệnh trĩ của Jong Hee tái phát, đi đường cũng khó khăn, trong lúc làm việc còn không dám ngồi. Tất cả có vẻ như đều đang rất thuận lợi, nhưng người tính không bằng trời tính. Trong lúc Jong Hee đang ngắm chuẩn mục tiêu chuẩn bị ngồi xuống thì Mi Yeong lại kéo cái dây dưới ghế. Cô kéo cái ghế đi làm cho nỗi đau của Jong Hee lại càng đau đớn hơn. Cái cảm giác đó làm cho anh cả đời này khó quên. Khi được đưa lên xe cứu thương, Jong Hee cũng chỉ có thể bỏ trên cáng. Anh quay lại nhìn kẻ gây ra mọi chuyện, anh không muốn gặp lại Mi Yeong một chút nào hết. Lần này thì xong luôn, coi như sắp mất việc. Quả nhiên một lúc sau đã bị sếp gọi lên, nhưng sếp lại không đuổi Mi Yeong mà rất hứng thú với việc trước kia cô từng làm vận động viên. Trên người cô đầy năng lượng và sức mạnh, sếp rất xem trọng cô nên hứa nếu cô làm tốt thì sẽ cho lên làm nhân viên chính thức. Cô không thể ngờ được rằng trong họa lại có phúc, năng lượng làm việc lại được nhân 3. Tiếp theo đây cô phải thật cố gắng ở lại bên cạnh Jong Hee. Chun Su đứng mà sáng cả một góc sân. Ra Yeong đứng bên ngoài ngắm từ nãy cho đến tận bây giờ. Anh ta tiến lại gần Ra Yeong, bề ngoài thì tỏ vẻ không quan tâm nhưng thực ra tim lại đang đập loạn lên. Nhưng Chun Su lại đi thẳng qua luôn, hoàn toàn lơ đi sự tồn tại của Ra Yeong. Cô buồn chán đi đến trước gương nghĩ mình xinh đẹp thế này mà sao lại không nhìn nhỉ? Chỗ nên to cũng đã to, dáng lại còn đẹp thế này chỉ có thể gọi là hoàn hảo. Cô đang chăm chú hớt tóc thì tự dưng Chun Su đi qua. Anh đang cầm điện thoại nên cô cứ tưởng là anh chụp trộm mình. Có chụp trộm thì tôi cũng không giận đâu. Ai nhìn thấy tôi cũng muốn chụp ảnh lại thôi ấy mà, vì tôi thực sự quá xinh đẹp luôn. Sao lại không chụp ảnh? Sao lại phải chụp? Người yêu cô gọi điện thoại hẹn Ra Yeong gặp mặt. Cô khoe khoang với đồng nghiệp rằng mình cố đẩy anh ta đi mà không chịu đi, cứ cố bám theo cô. Sau đó Ra Yeong chuẩn bị đi gặp người yêu cũ. Cô đến trước chiếc xe rồi tô son, hoàn toàn không quan tâm trong xe có ai không. Định nhắc trong xe có người thì cô quay đầu bỏ đi luôn. Cô đến nhà hàng gặp người yêu cũ thì bị thông báo là anh ta sắp kết hôn rồi. Còn cảm ơn Ra Yeong vì đã chia tay anh, còn nhấn mạnh rằng hy vọng cô có thể đến tham gia hôn lễ. Ra Yeong quá tức giận lên lao ra đòi đấm anh ta một trận. Đúng lúc Chun Su đi vào nhìn thấy, cô nhìn thấy Chun Su thì lao luôn vào lòng anh, chỉ muốn nhào vào lòng trai đẹp khóc cho đã. Chun Su sợ cô ngại nên cởi áo ngoài ra che mặt cho cô. Sau đó thì đưa cô ra ngoài, hành động vô cùng đàn ông. Ra Yeong ôm cái mặt mèo của mình khóc, quay sang nhìn Chun Su thì lại càng buồn hơn. Nhưng ngửi thấy mùi thơm trên áo thì lại bắt đầu suy nghĩ linh tinh. Trả lại đây cho tôi. Cái gì cơ? Cái đó vì muốn thể hiện trong đám cưới của người yêu cũ, Ra Yeong mua quần áo mới, sợ đem về nhà bị mẹ phát hiện nên cất vào trong tủ đồ ở công ty. Vừa ra ngoài đã gặp Chun Su mới tắm xong. Cô giật mình hét lên nhưng vẫn không quên nhìn thêm một lần nữa. Hôm sau hai người lại gặp nhau, cô còn đang đau đầu vì không biết đi cùng ai đến đám cưới. Chun Su cứ tưởng cô đã phát hiện chuyện mình ở công ty nên nhờ cô đừng nói với ai. Cô nhanh trí thầm tự khen mình, sau đó thì bắt Chun Su phải đi dự đám cưới với mình. Không ngờ rằng lại bị anh từ chối, nhưng làm sao cô có thể tha cho anh được. Sau đó Chun Su nhận được một video của Ra Yeong. Có người ở đây là Park Chun Su. Chun Su hoảng luôn, anh vội vàng gọi điện thoại lại cho Ra Yeong để đàm phán. Hai người đang ngủ với nhau thì lần lượt nhận được điện thoại của mẹ xong đi luôn. Không ngờ lại gặp nhau ở cục cảnh sát. Cả hai đều sững ra luôn. Thì ra mẹ Jong Hoan hiểu nhầm mẹ Hye Yeong trộm nhẫn của mình. Hai người họ kéo nhau đến cục cảnh sát. Nhưng đúng lúc này cảnh sát tìm được nhẫn trên áo của mẹ Jong Hoan nên bà im lặng luôn. Jong Hoan ngại ngùng ngay lập tức xin lỗi thay mẹ. Nhưng Hye Yeong lại không chấp nhận. Hye Yeong muốn mẹ Jong Hoan xin lỗi mẹ mình, nhưng bà lại kêu căng không chịu, còn bảo tại bọn họ có thích chuyện bé xé ra to. Hai bên sắp lao vào cắn xé nhau đến nơi. May mà bố Hye Yeong đến kịp thì mọi chuyện mới dừng lại. Sau khi cả nhà Hye Yeong đi xong, mẹ Jong Hoan mới oán thán là cái đồ mất dạy. Nhưng Jong Hoan lại cảm thấy Hye Yeong vừa thông minh vừa năng động còn khá đáng yêu nữa. Thấy chồng nhà người ta quan tâm vợ như vậy, mẹ Jong Hoan lại tức tiếp về nhà trút giận lên đầu chồng. Nhưng không ngờ Jong Hoan cũng phát điên lên.
Anh nói bố mẹ nhân tàng tương lai của mình, làm hai ông bà chả hiểu gì luôn. Jong Hwan về phòng một cái là gọi cho Hye Yeong luôn, nhưng cô không nghe nên anh chỉ có thể nhắn tin xin lỗi thay mẹ, nhưng Hye Yeong lại không chấp nhận. Hôm sau cô chủ động đến tìm mẹ Jong Hwan nói muốn đòi lại công bằng cho mẹ mình. Mẹ Jong Hwan nghe mà tức không thở được. Cô còn tiếp tục nói tháng nào cũng đòi tiền bà ta, còn không cho bà tiếp tục sai khiến bố mẹ mình nữa. Thì ra mấy năm trước khi Hye Yeong và Jong Hwan yêu nhau, bà đã đến tìm Hye Yeong rồi cho điều kiện gia đình nhà cô quá kém. Tuy rằng đã bao nhiêu năm trôi qua nhưng không ngờ bà vẫn còn giữ cái tính đó. Jong Hwan gọi hẹn cô ra ngoài nói chuyện. Hye Yeong lại tiếp tục nhắc về chuyện xin lỗi. Jong Hwan cho rằng dù sao thì đó cũng là mẹ mình, nên cũng đừng chấp nhận quá để sau này còn gặp lại được nhau. Câu nói đó cũng như lời nhắc nhở Hye Yeong. Cô nghĩ lại mẹ anh đã nói mẹ mình như vậy thì làm gì còn sau này nữa, thế nên nói chia tay luôn. Jong Hwan cũng không chịu thua đồng ý chia tay luôn. Nhưng anh không hiểu 8 năm trước hai người cũng như vậy. Anh chất vấn tại sao Hye Yeong vẫn luôn đâm lén sau lưng mình. Cô không thèm nói gì nữa xong bỏ đi luôn. Mi Yeong đến xin lỗi anh. Rong biển có rất nhiều vitamin rất có lợi cho việc đi ngoài. Jong Hee tức giận vứt đi, còn Mi Yeong thì vẫn tiếp tục đọc bài xin lỗi của mình. Làm anh tức quá phải đuổi cô ra ngoài luôn. Mi Yeong hỏi đồng nghiệp phải làm sao để Jong Hee có thể bớt giận, nếu có thể thì để anh ta đánh mình mấy phát cũng được. Đồng nghiệp nói phải đẩy nhanh tình cảm của hai người, nhưng nếu có thể dùng mỹ nhân kế thì tốt. Mi Yeong có vẻ hơi hiểu nên làm một động tác mà cô cho là quyến rũ. Lúc Jong Hee ra viện cô còn mang hoa đến để cảm ơn anh nhưng lại bị anh đuổi về. Khi sếp muốn đưa Mi Yeong đến công ty khác làm việc thì Jong Hee lại không chịu. Anh thả đuổi việc cô chứ không muốn cho cô đến công ty đối thủ làm. Chiều hôm đó 5 giờ anh bắt Mi Yeong phải tự ra ngoài đi mua canh cho mình. Để đề phòng còn bắt cô phải chụp ảnh làm bằng chứng, nhưng khi cô vội vàng mua về đến nơi thì anh ta lại nói mình không muốn ăn nữa. Thấy cô đi xa như vậy thật thì thấy cũng hơi chán nên gửi tin nhắn cho con nói mình muốn tập thể dục. Mỗi lần gặp cô ta, Mi Yeong lại sợ gần rất cố gắng không thể Yoo phát hiện ra mình. Thế nhưng hôm đó khi cô đi lấy quần áo cho Jong Hee thì cuối cùng hai người cũng gặp nhau. Nhưng không bao lâu sau Yoo đến tìm Mi Yeong nói nhờ cô giúp đỡ, nhưng thực ra là bắt cô làm việc nặng, giả vờ quan tâm Mi Yeong có mệt không nhưng lại đứng đó uống cà phê. Khen cô khỏe thật đấy, còn liên tục thêm đồ luôn, lại thêm một cái, cuối cùng thêm vào một nặng. Vì quá nhiều đồ nên cái thùng bị rơi xuống đập vào cốc cà phê làm đồ hết vào váy Yoo. Nhưng thực ra quan hệ giữa hai người không hề đơn giản vậy. Yoo là người yêu của Jun Yeong, hơn nữa lại còn đã mang thai. Cô chủ động đến tìm bố mẹ Jun Yeong nói chuyện mình đã mang thai làm hai người hết hồn. Nhưng mọi chuyện đã đến nước này, sau khi tại nhà bàn bạc thì chỉ có thể để hai người nhanh chóng kết hôn. Đến nhà chồng chưa cưới chơi thì phát hiện ra em chồng là cô thực tập sinh mình hay bắt nạt ở công ty. Cả hai người đều rất ngại ngùng. Mẹ chồng thì rất ưng cô con dâu ngoan ngoãn lễ phép này. Bà ngoại tò mò hỏi tuổi Yoo thì rất bất ngờ khi cô bằng tuổi Mi Yeong. Nhưng sao mặt cháu nó lại như thế nhỉ? Nói cho bà nghe nào, hai cháu rút ruột đến mức nào, cơ làm sao mà lại ăn cơm trước cảnh ăn kem trước cổng luôn thế. Trên bàn ăn Mi Yeong chỉ biết dị mặt ra. Sau đó Jun Yeong còn nói Mi Yeong đang làm cùng công ty với Yoo lại giả vờ như không quen Mi Yeong. Mi Yeong không ngồi nổi nữa nên vào nhà vệ sinh cho yên tĩnh, cho đến khi Yoo về thì cô mới dám ra ngoài. Đến tối đa chị em ngồi với nhau uống rượu. Mi Yeong đang rất là buồn, người mà cô không muốn gặp nhất trên đời này bây giờ đúng cái thành chị dâu mình. Đến bây giờ cô vẫn còn chưa kịp hoàn hồn lại nữa. Hôm sau lúc đi làm, Yoo đưa cho Mi Yeong một cốc cà phê để hòa hoãn quan hệ của cả hai, nhưng Mi Yeong lại không quen với thái độ khác thường đó của Yoo lại muốn mời Mi Yeong đi ăn cùng mình. Mọi người trong phòng biết được hai bọn họ là bạn thời đi học thì thấy rất trùng hợp, cũng vui cho Mi Yeong luôn. Mi Yeong sợ đồng nghiệp trên mình bất lịch sự nên đồng ý đi. Đúng lúc này tổ trưởng biết Yoo hay bắt nạt Mi Yeong nên sắp xếp cho cô đi làm việc khác. Nhờ đó mà Mi Yeong mới có thể thoát được, nhưng mọi thứ vẫn chưa kết thúc. Sau khi tan làm, Yoo lại đứng ngoài cửa chờ Mi Yeong ra. Cô cười tiếp tục lấy lòng em chồng tương lai, nhưng bây giờ Mi Yeong đã không còn sợ cô ta nữa. Bà chẳng còn gì muốn nói nữa, phải đợi đến khi cô chấp nhận mọi chuyện thì nói tiếp. Sau đó thì quay đầu bỏ đi luôn. Đến tối Mi Yeong đang uống rượu ở cửa hàng tiện thì trùng hợp Jong Hee đi qua, nhìn thấy Mi Yeong thì ngồi xuống. Cuối cùng cô mới uống mấy lon mà hai người đã ngà say bắt đầu tâm sự với nhau. Jong Hee dạy cho Mi Yeong cách đối phó với chị dâu mới, còn bảo cô cứ về nhà bố mẹ ở rồi tìm cách quấy cho cô ta không sống nổi thì thôi. Hai người vui vẻ cùng quyết định như vậy. Đại minh tinh tôi tin anh. Đúng vậy, phải làm thế, cô phải trả đòn. Đúng lúc này bố nói với mẹ rằng nhà mình rất có thành viên mới. Bây giờ cả hai đều rất hối lại nhưng chẳng ai muốn cúi đầu trước cả. Jong Hwan chỉ cần nghe thấy có tiếng chuông điện thoại thì sẽ ngay lập tức đi ra xem thử. Còn Hye Yeong thì cũng cứ rảnh là kiểm tra điện thoại xem Jong Hwan có nói gì không. Lúc này trợ lý vào nói con người muốn gặp cô. Hye Yeong nghe xong thì rất vui, cứ tưởng Jong Hwan dùng cách này để làm lành cơ. Tốn không vậy luôn hả, gọi của điện thoại là xong thôi mà. Nhưng cô sửa sang lại rất cẩn thận để tạo bất ngờ cho Jong Hwan, nhưng ai ngờ hai lần này hết hồn. Mấy ngày hôm sau lúc nào Hye Yeong cũng như người mất hồn, từ nhớ thành ghét luôn. Cuối cùng vẫn là Jong Hwan không ngồi yên được nữa. Anh đến quán cà phê của mẹ thấy không có khách thì nói với mẹ, làm kinh doanh phải hiểu được lòng người, nhất là những cửa hàng nhỏ như thế này lại càng phải cẩn thận hơn. Sau đó anh bảo mẹ hợp tác với mẹ của Hye Yeong, nhưng bà không chịu, thế nên anh chỉ đành mua hoa với quả đến tận nhà Hye Yeong để xin lỗi. Mẹ Hye Yeong cũng khó chịu nhưng lại sợ mình nhỏ nhanh quá. Sau khi thấy quả của Jong Hwan mang đến thì thái độ thay đổi luôn. Bây giờ còn thấy anh này cũng khá đầy chứ. Hye Yeong tan làm về nhà nghe chuyện Jong Hwan đến xin lỗi thì vừa vui vừa sợ. Thấy mẹ khen Jong Hwan liên tục thì cô cũng vui.
đang định nói quan hệ của hai người cho mẹ nghe, ai ngờ mẹ lại nói nếu Jong Hoan không phải con nhà đó thì nhất định sẽ gả con gái cho. Hye Yeong chỉ đành tạm chưa nói gì, mặc dù cô cũng rất khó xử nhưng cũng không muốn bỏ lỡ mất tình cảm của hai người. Cố gắng thuyết phục bản thân không thể bị mẹ của anh ta mà bỏ lỡ mất hạnh phúc đời mình, thế nên cô chủ động gửi tin nhắn cho Jong Hoan nói bây giờ mình phải về lấy đồ. Gửi tin nhắn xong thì cô trở nên vui vẻ hẳn, vừa hát vừa nhảy đi lấy quần áo, nhưng khi đến trước cửa cô lại có hơi do dự, lỡ Jong Hoan không níu kéo mình thì xong chuyện. Nhưng vừa vào cửa thì Jong Hoan đã chuẩn bị sẵn bữa tối để chờ cô chủ động xin lỗi anh, có nói là mình chấp nhận linh tinh. Jong Hoan cho rằng là do mẹ mình sai nên nói với cô rằng mình sẽ không hỏi chuyện chia tay 8 năm trước nữa, chỉ muốn trở thành người hiểu cô nhất trên đời này. Hye Yeong cũng thấy rất ấm áp, hai người đều trân trọng mối tình này nên cuối cùng lại quay về với nhau. Cặp đôi đang yêu đương mặn đồng này đang đi mua đồ cho ngôi nhà nhỏ của mình, nhưng lại không biết giông bão đang kéo tới gần. Hai người vừa về đến nhà thì mẹ Jong Hoan đã đến. Nghe mẹ đến, anh vội vàng đẩy Hye Yeong vào trong phòng. Mẹ đợi mãi không thấy nên tự ấn mật mã vào luôn, mà lúc này giày của Hye Yeong vẫn còn ở bên ngoài nên anh vội vàng khóa cửa lại. Jong Hoan giấu giày xong mới mở cửa cho mẹ vào. Bà cầm cốc nước trên bàn uống mà làm cho Jong Hoan suýt nữa hết hồn. Anh vội vàng lấy cốc liếm sạch vết son, không hề để ý đến mẹ đang nói gì. Anh không tập trung như vậy làm cho mẹ rất tức giận. Thấy chiến tranh sắp xảy ra anh quát lên, làm cả hai giật mình hết hồn. Jong Hoan bảo mẹ đừng nói nữa, còn nháy mắt bảo Hye Yeong tránh đi một chút. Mẹ Jong Hoan thấy lạ nên vào trong vòng xem thử. Bà không phát hiện ra gì thì lại ra ghế ngồi. Hye Yeong nhân cơ hội trốn vào phòng tiếp. Mẹ muốn nói với con ấy sao con lại đi đến cái nhà của cái bà già vừa thô bạo vừa vô lý lại còn ngu ngốc đó nữa. Jong Hoan lại một lần nữa ngắt lời mẹ, sau đó lấy cớ phải làm việc để đẩy mẹ đi trước. Anh thầm hít một hơi lạnh đi đến trước mặt Hye Yeong quỳ xuống cầu xin cô tha thứ. Con giả vừa gọi cho mẹ nói sau này mẹ đừng nói xấu nhà Hye Yeong nữa, nhưng mà đang nói hăng thì Hye Yeong nhắc anh cầm điện thoại ngược rồi. Thay đổi mật khẩu thành ngày sinh của em yêu nhé. Chẳng lẽ đổi thành ngày sinh của mẹ anh sao? Hôm sau Hye Yeong đi đến cửa hàng của bố thì đụng phải mẹ Jong Hoan. Bà cứ tưởng Hye Yeong sẽ chào mình nhưng ai ngờ cô lại rớt qua luôn, làm bà tức phát điên. Bà nói nếu ai cưới phải cô chắc chắn sẽ bị gì cả cuộc đời mất. Lúc này mẹ gọi tất cả các anh chị em ngồi lại một chỗ, rồi nói với bọn họ một bí mật động trời. 4 anh chị em vừa mới được một tin động trời. Bố bọn họ còn có một người con nữa, bây giờ còn định chuyển đến đây sống cùng mọi người. Cả 4 người đều rất bất ngờ vì bọn họ nghe chính miệng mẹ nói ra. Vì ngăn cản người đó chuyển vào đây, bọn họ đồng tâm sẽ chuyển ra ngoài để đe dọa. Ai ngờ mẹ lại đồng ý luôn. Thái độ chắc chắn của bà làm cho cả 4 người chẳng hiểu gì cả. Vì không có tiền thuê ra ngoài nên chỉ đành ở lại đây. Jong Hee không ngờ mọi người lại cho mình vào ở cùng, tự nghĩ chắc là do mình nổi quá, còn vui vẻ gọi Mi Yeong đi mua quà cùng mình, rồi vui vẻ khoe với cô là mình sắp chuyển vào nhà bố ở. Mi Yeong cũng nói với anh rằng nhà mình sắp có thành viên mới, mà cả hai đều không biết mình đang cùng nhắc đến một nhà. Mi Yeong nghĩ đến Jong Hee nói 4 anh em, cô hơi nghi ngờ nhưng cũng không nghĩ nhiều. Đến ngày về nhà, Jong Hee vui vẻ dọn đồ đạc, vui vẻ chuyển đến nhà mới, còn 4 anh chị em cũng chuẩn bị cùng nhau quay về để đối phó với lính mới. Bố đứng ngoài đầu đường chờ Jong Hee, ngoài ra anh còn có thêm một xe đồ đi theo phía sau. Mẹ khuyên 4 người đừng có nghiêm túc như vậy, phải dựa trên chủ nghĩa nhân đạo. Nhưng khi nhìn thấy là cậu ca sĩ nổi tiếng Jong Hee thì ai cũng đều rất kinh ngạc, đặc biệt là Mi Yeong. Sao cô lại ở đây thế? Con quen Mi Yeong hả? Cô ấy là trợ lý của con mà. Cả nhà biết quan hệ của Jong Hee và Mi Yeong xong thì cũng đều rất bất ngờ. Bố mẹ lần lượt giới thiệu mấy đứa con của mình với Jong Hee, nhưng tính khí đứa nào cũng rất kỳ quái. Chào em, anh là Jong Hee. Em là Jun Yeong. Tôi không chỉ có mỗi ngực to quyến rũ không thôi đâu. À chị hài hước thật đấy, tôi không nói đùa. Chào em, anh là Jong Hee. Tôi là cô gái nổi tiếng nhất trên mạng Gia Yeong. Sau đó Jong Hee nhiệt tình tặng quà cho mọi người nhưng chẳng ai quan tâm. Mi Yeong cũng không biết nên sống với Jong Hee như thế nào. Bố sắp xếp cho Jong Hee một cái phòng lớn. Anh theo thói quen sai Mi Yeong đi lấy đồ làm mọi người vô cùng tức giận. Cuối cùng thì bố đi lấy. Buổi tối bố gọi mọi người ra cùng họp gia đình. Jong Hee chưa bao giờ có cảm giác sống trong gia đình lớn như vậy nên lại làm trò cười. Cả nhà ngồi cùng nhau để làm quen. Jong Hee rất phấn khích nhưng cũng nhanh chóng thấy không ổn vì bà ngoại với nhìn chằm chằm vào mình, làm anh giật mình bỏ cái ghế ra ngoài xong ngồi xuống đất. Mẹ bảo Jong Hee ăn hoa quả, còn nói thiếu cái gì thì cứ nói với bà là được. Đầu tiên là con cần một cái xịt bồn cầu lắp trong nhà vệ sinh riêng của con là được. Bà ngoại lại hỏi Jong Hee là người nổi tiếng hả, có tác dụng gì không? Jong Hee phấn khích nói tên bộ phim này trước mình từng diễn, nhưng mà lại nói bộ phim đó chán quá chẳng buồn xem. Mẹ bảo bà ngoại đừng nói gì nữa, nhưng bà lại không quan tâm. Bà nhìn vào con rùa của Jong Hee nói chờ đến mùa xuân nấu canh thì hợp lý, cộng thêm mấy ở trên nóc nhà thì hết nước chấm. Jong Hee nghĩ đến đã thấy sợ, chỉ nói mình mệt rồi nên muốn đi nghỉ. Anh vội vàng ôm con rùa trốn vào trong phòng, nhưng đây chỉ mới là bắt đầu. Cả đêm Jong Hee không ngủ được, anh nghe rõ ràng tổng cộng có 13 lần đi vệ sinh, mỗi người đi 2 lần. Chắc là có ai đó đi thêm một lần, tính chắc bây giờ không có ai dùng nên anh vội vàng chạy ra, nhưng Mi Yeong lại cũng đang chờ ở đây. Lúc này cuối cùng Gia Yeong cũng đi ra nói mọi người từ hãng vào vì trong đó mùi lắm. Ai ngờ Jun Yeong xông thẳng vào trong luôn. Nhưng Jong Hee đã buồn không chịu được nữa rồi. Hye Yeong cầm cái chai ra đưa cho Jong Hee. Nếu mà vội quá thì dùng tạm cái này đi. Lúc ăn cơm sáng Jong Hee ăn một mình trước nhưng lại bị cả 4 anh em lường cho đến khi bố mở miệng thì mọi người mới được đụng đũa. Jong Hee tiếp tục đề nghị muốn có thêm cái bồn cầu cho mình dùng. Anh còn nhấn mạnh dù thế nào cũng phải có vòi diệt vì anh hơi có vấn đề. Mọi người bắt đầu căng thẳng hơn, quan tâm hỏi anh có bệnh gì, bị trĩ. Ôi trời, bị trĩ à, thế thì tất nhiên là phải mua một cái rồi.
Jong Hee theo thói quen Mi Yeong đi mua, làm Hye Yeong vô cùng khó chịu. Jong Hee thấy mấy chị em có vẻ như ghét mình nên quyết định hỏi Mi Yeong xem sao. Nhưng lúc này cô mới biết chuyện Jong Hee là anh mình nên còn hơi ngẩn ngơ không biết phải làm sao mới được. Jong Hee đi tìm Mi Yeong thì vô tình gặp Jun Yeong ở ngay cửa. Nhớ lại lần trước khi say rượu, Mi Yeong nói chị dâu của mình làm ở công ty mà toàn bắt nạt mình. Không ngờ đó lại là Yoo-ju. Hai người họ ra ngoài thì gặp Mi Yeong. Bây giờ Yoo-ju rất nhiệt tình với Mi Yeong, còn mời cô cùng đi ăn. Mi Yeong không thích vẻ giả tạo của Yoo-ju nên cố tình nói ra chuyện hai người là bạn học, sau đó bỏ đi luôn. Jun Yeong không hề biết chuyện cũ hai người họ nên còn nói hai người cũng có duyên thật đấy. Yoo-ju sợ Mi Yeong nói với Jun Yeong nên vội vàng chạy theo nhắc nhở cô rồi tiếp tục giả vờ xin lỗi, nhưng Mi Yeong vẫn không thèm quan tâm, tiếp tục bỏ đi. Hôm đó Yoo-ju tự tin giới thiệu trang phục của mình cho Jong Hee. Anh thấy giận thay cho Mi Yeong nên cố ý làm khó đủ kiểu. Jong Hee đi xong, Yoo-ju vô cùng cáu, đang định xả cơn tức thì anh lại quay trở về. Cô đang làm cái gì đấy, sao lại đối xử với trợ lý như vậy? Xem ra lúc cô đi học cũng rất thích bắt nạt người khác nhỉ. Tôi cũng gửi được mùi trị đại rất nặng trên người cô đấy. Mi Yeong chạy theo bảo anh lo chuyện bao đồng, còn rất khó chịu với hành động ấu trĩ của anh. Cô còn muốn sang tổ khác làm việc. Jong Hee thấy Mi Yeong quyết liệt như vậy thì đồng ý cho cô chuyển đi. Hye Yeong vô tình nghe đoạn ghi âm thì biết được người bắt nạt Mi Yeong năm xưa chính là Yoo-ju. Vậy nên cô đến gặp em gái cũng cảm thấy tức hay em luôn. Nhưng Mi Yeong lại nghĩ đến chuyện Yoo-ju đã mang thai, hơn nữa Jun Yeong yêu cô ta như vậy. Bây giờ cô chỉ cần nghe được lời xin lỗi thật lòng từ Yoo-ju thì sẽ tha thứ cho cô ta. Tuy là cũng đau lòng cho em mình nhưng cũng chỉ là ủng hộ cho quyết định của cô. Mi Yeong đến tìm Yoo-ju nói những việc ngày xưa cô làm với mình đã hủy đi cả thời thanh xuân tươi đẹp của cô. Bây giờ cô chỉ cần một lời xin lỗi là sẽ bỏ qua. Hai người Yoo-ju cũng oán trách chuyện năm xưa Mi Yeong nói ra sự thật về thân phận của cô cho mọi người biết, nên giờ cô muốn hai người hòa nhau. Mi Yeong cảm thấy vô cùng thất vọng với thái độ đó của Yoo-ju nên quyết định nói với anh trai. Yoo-ju vô cùng lo lắng sợ Jun Yeong biết được mọi chuyện. Lúc này cô nhận được điện thoại của Hye Yeong, hai người ra ngoài gặp nhau. Hye Yeong chủ động nói trước cô, hỏi tại sao cô lại đối xử tàn nhẫn với Mi Yeong như vậy. Yoo-ju nói vì ngày xưa mình đố kỵ. Thì ra sau khi bố mẹ ly hôn thì cô sống với mẹ KEV, đừng nói đến tiền tiêu và thậm chí cô còn không có tiền ăn trưa. Nhưng ngày nào Mi Yeong lại cũng được ăn đồ bố nấu nên vừa ngưỡng mộ lại vừa đố kỵ nên mới bắt đầu bắt nạt Mi Yeong. Cô phải xin lỗi Mi Yeong cho tử tế, tôi sẽ dõi theo từng hành động của cô. Mi Yeong hiểu được tình cảm của Jun Yeong với Yoo-ju nên không nói mọi chuyện, sợ anh lại đau lòng. Cả một buổi tối cô quyết định đi gặp Yoo-ju, nói mình sẽ tạm thời tha thứ nhưng không phải vì cô mà là vì anh trai mình. Vì cô càng không muốn anh trai bị tổn thương vậy nên mới đồng ý cho cô cưới anh trai. Nhưng nếu muốn về nhà sống chung thì còn phải thay đổi thêm nhiều. Mà cũng trong ngày hôm đó khi hai người đang ngọt ngào cùng mua đồ trong siêu thị thì lại bị Gia Yeong nhìn thấy, ý là đã phát hiện ra một thế giới mới, chụp xa, chụp cận cảnh, chụp chính diện, chụp góc nghiêng, còn thêm cả việc theo dõi phía sau hai người nữa. Quả nhiên kinh hỉ vẫn còn ở phía sau cô phát hiện hai người sống chung với nhau. Gia Yeong vô cùng vui vẻ, không ngờ Hye Yeong cũng có ngày lọt vào tay của cô. Như vậy một khi hai người trong phòng nhìn thấy tấm ảnh thì vô cùng hoang mang. Hye Yeong vội vàng hẹn Gia Yeong ra ngoài. Gia Yeong từ trước đến nay vẫn luôn rất sợ Hye Yeong. Lần này cô lại đứng lên triệt để luôn, âm lượng khi nói chuyện cũng nâng cao 4 độ. Hye Yeong hỏi có muốn làm cái gì. Gia Yeong phẫn nộ nói chị coi em là người như thế nào chứ? Nhưng mà cũng không ai hiểu em gái bằng chị, nhất định phải giữ bí mật đó biết chưa? Nếu như nói chuyện này ra ngoài thì chị sẽ lấy lại túi xách và tiêu hủy nó. Sau khi trở lại, Jong Hoan hỏi cô mọi chuyện ra sao rồi. Nếu bị phát hiện rồi thì cưới luôn đi. Hye Yeong bên ngoài thì tỏ vẻ bình tĩnh nhưng khi trốn vào trong phòng rồi thì lại vui mừng như điên. Gia Yeong cầm chiếc túi hàng hiệu trong tay yêu thích không thôi, nhưng rồi lại nghĩ mình không thể cùng với chị hai giấu bố mẹ mãi được. Vào lúc cô còn đang do dự thì Mi Yeong đi vào. Vì thế cô liền nói chuyện này cho Mi Yeong nghe, muốn hỏi ý kiến của cô. Mi Yeong hiển nhiên là cũng không làm chủ được chuyện này. Hai người chỉ đành chạy đến căn cứ bí mật để hỏi anh cả Jun Yeong. Hye Yeong đang ở chung với con trai. Lần này thì xong rồi, bọn họ đã quên mất là mẹ đang phơi quần áo trên sân thượng. Tất cả mọi người bây giờ đều đã biết chuyện ở chung của Hye Yeong rồi. Mẹ cô tức đến suýt ngất và vội vàng đi tìm Hye Yeong. Mi Yeong gọi điện báo cáo tình hình với Hye Yeong nhưng mà đầu kia điện thoại mãi không có người nghe. Đôi tình này vẫn không hề biết gì, vừa mới đi chơi về mà Jong Hoan mệt mỏi, lại gửi những bức hình ngọt ngào của hai người vốn định gửi cho Hye Yeong, lại gửi nhầm sang cho mẹ của mình. Hye Yeong vừa ra khỏi nhà tắm, lại không biết hai bà mẹ một trước một sau dùng tốc độ tên lửa chạy đến hiện trường. Hai bà mẹ đang vô cùng tức giận, một trước một sau đến tìm con của mình, nhưng lại không ngờ rằng bọn họ lại gặp nhau ở cùng một chỗ. Đúng là oan gia ngõ hẹp mà. Mẹ của Hye Yeong càng tức giận hơn, tóm lấy Hye Yeong là đánh. Jong Hoan vội vàng chạy lên bảo vệ cô gái của mình, sau đó hai người ai về nhà ôm mẹ người ấy. Đối mặt với giáo huấn của mẹ, Hye Yeong còn cứng miệng phản bác. Bố cô cũng rất tức giận với cái thái độ cho mình là đúng của cô. Mấy anh em bên ngoài cũng chỉ có lo lắng xuông được thôi, không ai dám đi vào. Gia Yeong lén lút lôi túi mà Hye Yeong đưa cho mình, nhờ Jong Hee bảo quản nó giúp mình và dặn dò cậu nhất định phải giấu thật kỹ. Hye Yeong từ trong phòng đi ra, Mi Yeong ngoan ngoãn mang 2 cốc nước mật ong mang vào cho bố mẹ. Cô phát hiện mẹ mình đã nước mắt đầy mặt rồi. Mấy anh em đều trách Hye Yeong quá tùy hứng, nhưng Hye Yeong hiển nhiên không chịu thừa nhận là lỗi của mình. Cô ngược lại có nói Jun Yeong không có tư cách nói cô. Mi Yeong nói mình rất thất vọng về Hye Yeong. Gia Yeong muốn nói lại thôi, cô cũng không biết mình nên nói cái gì. Jong Hee lại không hiểu chuyện gì đang xảy ra, chỉ đành mang theo bé rùa lên sân thượng đọc kịch bản.
Jong Hoan bị kéo về nhà cũng đang bị bố mẹ giáo huấn. Bố anh bình thường ở nhà cũng không lên tiếng, lần này lại nổi giận đùng đùng. Ông nói của thằng đàn ông có được người mình thích rồi thì nên giới thiệu với bố mẹ trước mới đúng, sau đó thì lên kế hoạch cho chuyện kết hôn. Jong Hoan nói rõ với bố anh cũng không phải yêu cô chỉ vì chơi đùa mà thôi, anh cũng muốn kết hôn với cô. Jong Hoan lo lắng ngồi chờ điện thoại của Hye Yeong. Lúc đó Hye Yeong đi quá vội vàng nên không cầm điện thoại theo. Jong Hoan rất lo lắng cho tình huống bên nhà cô. Ngày hôm sau trên bàn ăn, Jong Hoan lại một lần nữa nhắc đến chuyện anh muốn kết hôn với Hye Yeong. Anh nói với mẹ lần chia tay vào 8 năm trước đã khiến anh vô cùng đau khổ rồi. Lần này dù có ra sao thì anh cũng sẽ không thể bỏ lỡ Hye Yeong nữa. Lúc này mẹ anh mới phản ứng lại được, hóa ra Hye Yeong chính là cô gái 8 năm trước. Vậy thì anh càng không được phép quay lại với cô nữa. Hai người lén lút hẹn gặp nhau. Sau một buổi tối dày vò thì người mệt tim càng mệt. Hai người cảm thấy rất khó khăn và ý kiến của bố mẹ hai bên. Nhưng hai người cũng ước hẹn cho dù có xảy ra chuyện gì đi chăng nữa thì đều sẽ không buông đôi tay của đối phương ra. Nhưng không ngờ là mẹ Jong Hoan không những đóng cửa quán cà phê, bà còn đến tìm bố của Hye Yeong nói rõ bà thấy xấu hổ thay cho những hành vi của con gái ông. Bà khuyên bọn họ hãy dọn nhà tới người khác mà sống. Mà Jong Hoan cũng giấu cả nhà mang theo quả đến nhà thăm bố mẹ Hye Yeong. Anh nói anh muốn kết hôn với Hye Yeong, nhưng bố mẹ cô lại không đồng ý, bọn họ còn nói sẽ không bao giờ chấp nhận cậu rể này. Sau khi tiễn Jong Hoan đi, bố Hye Yeong hỏi cô nghĩ như thế nào về chuyện này. Dù sao thì người làm bố mẹ như bọn họ dù có phản đối như thế nào đi nữa thì quyền lựa chọn vẫn ở trong tay của Hye Yeong. Nhưng câu trả lời của Hye Yeong lại khiến bố mẹ tức suýt ngất. Con chưa từng nghĩ đến chuyện kết hôn, bọn con đều đã ở với nhau rồi mà vẫn còn chưa nghĩ tới chuyện kết hôn nữa à? Vừa ra khỏi phòng của bố mẹ thì Hye Yeong lại bị anh trai với em gái lôi vào phòng để giáo huấn một trận. Cô vẫn nói với mọi người rằng mình không có dự định kết hôn. Mấy anh em đều thấy rất khó hiểu. Ngày hôm sau Jong Hoan hẹn Hye Yeong ra ngoài gặp mặt. Anh muốn nói rõ với Hye Yeong, hơn nữa hai người đều rất yêu nhau, vì thế nên anh chính thức đưa ra đề nghị muốn kết hôn. Nhưng Hye Yeong lại từ chối, em chưa từng nghĩ tới chuyện mình thật sự phải kết hôn. Trong lòng Jong Hoan thấy vô cùng thất vọng. Anh liền đứng dậy rời đi trước, tâm sự trùng trùng về nhà, nhưng lại bị mẹ gọi lại cảnh cáo anh đừng có mà lôi kéo kéo làm gì, mau chia tay với cô gái kia đi. Jong Hoan cũng không để ý tới bà, anh không nói gì mà về phòng luôn. Mẹ anh nhịn một bụng tức giận, rất nhanh bà lại hẹn Hye Yeong gặp mặt lần nữa, chuẩn bị giáo huấn của một phen, nhưng Hye Yeong bây giờ đã không còn là cô gái trước kia nữa rồi. Khả năng hùng biện của cô ngược lại khiến cho mẹ của cha Jong Hoan rất muốn nổ phổi. Chuyện đầu tiên bà làm sau khi về nhà chính là bảo Jong Hoan nhanh chóng nói chia tay với cô. Jong Hoan bảo mẹ hãy khách khí với Hye Yeong một chút, nhưng mẹ anh đã tức đến không biết mình đang nói gì nữa rồi. Bà không cẩn thận nói ra chuyện mình đã giáo huấn cho Hye Yeong một trận vào 8 năm trước. Jong Hoan cuối cùng cũng biết rõ đầu đuôi mọi chuyện, nghĩ đến những oan ức mà Hye Yeong phải chịu, anh lại càng thấy áy náy với cô hơn. Hye Yeong vừa mới tan làm thì đã thấy cha Jong Hoan đến tìm mình rồi. Tất cả những thứ không vui nháy mắt đã biến mất, không còn lại chút gì. Jong Hoan chất vấn Hye Yeong, tại sao cô lại không nói cho anh biết chuyện 8 năm trước mẹ anh đừng đến tìm cô. Hye Yeong nói mọi chuyện cũng đã qua rồi, hơn nữa cô cũng nghĩ đến chuyện kết hôn của hai người, nhưng một bà mẹ chồng như vậy thì cô thật sự là không dám đối mặt. Vì thế Jong Hoan đưa ra đề nghị anh sẽ bỏ nhà đi để kết hôn với Hye Yeong, như vậy thì cô sẽ không phải đối mặt với mẹ mình nữa rồi. Nhưng Hye Yeong lại không muốn rời xa người nhà, cô càng không muốn bị người khác nói mình là người đàn bà xấu xa phá vỡ hạnh phúc gia đình nhà người ta. Cô khuyên anh hãy quên cả chuyện kết hôn đó đi, hai người cứ qua lại như trước kia là được. Jong Hoan thấy Hye Yeong cứ quanh co lòng vòng mãi nhưng vẫn còn muốn kết hôn. Anh cảm thấy hai người cứ tiếp tục như vậy thì sẽ không có tương lai, vì thế chủ động đề nghị chia tay. Hye Yeong không dám tin vào đôi tay của chính mình, cho đến khi đi xa rồi thì Jong Hoan mới dừng xe bên đường và khóc thật lớn. Hye Yeong một mình trở về nhà, dọc đường đi cô đã nghĩ tới rất nhiều chuyện. Mẹ Hye Yeong hỏi cô dự định sẽ làm gì. Hye Yeong nói với bà cô và Jong Hoan đã chia tay nhau rồi. Mẹ cô càng tức giận hơn, mẹ cô không muốn cô kết hôn với Jong Hoan nhưng cũng không muốn hai người chia tay. Jong Hoan sau khi về nhà cũng bắt đầu thu dọn hành lý. Anh chuyển đến ở trong ký túc của công ty, vì để ép bản thân mình không nghĩ nhiều, anh làm đơn xin được đi ra nước ngoài làm việc và gửi lên công ty. Bố anh đến khuyên anh hy vọng anh không tức giận với mẹ mình nữa. Jong Hoan nói với bố chuyện anh và Hye Yeong đã chia tay rồi. Anh muốn rời khỏi nơi đầy đau thương này. Bố anh cảm thấy rất bất ngờ với quyết định này của anh. Sau khi về nhà ông nói chuyện này với vợ, nhưng bà lại không tin bà cháu là con trai chỉ là đang diễn một màn khổ nhục kế cho bà xem mà thôi. Mục đích là để bà đồng ý cho anh kết hôn với cô. Bố anh cảm thấy rất cạn lời với suy nghĩ này của vợ. Cho đến ngày hôm ấy mẹ anh nhận được một cuộc điện thoại từ văn phòng nhà đất. Đối phương nói căn phòng mà Jong Hoan ở đã được bán đi rồi, bảo bà đến làm nốt số thủ tục còn lại. Mẹ anh lúc này mới tìm chuyện con trai muốn ra nước ngoài là sự thật, vội vàng gọi điện thoại hỏi bây giờ anh đang ở đâu, nhưng gọi mãi cũng không anh nghe. Lúc này trên TV đang báo có một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra, cho dù là tuổi tác hay cách ăn mặc thì đều giống hệt với Jong Hoan. Hai người lúc này vô cùng hoang mang, vội vàng chạy tới bệnh viện. Mẹ anh không dám tiến lên để xác nhận, cho đến khi biết được đó không phải là Jong Hoan thì cuối cùng bọn họ mới hết lo lắng và bình tĩnh lại. Lúc này chuông cửa vang lên, Hye Yeong mở cửa, người đến vậy mà lại là mẹ của Jong Hoan. Đây là một gia đình rất hòa thuận, anh cả sắp kết hôn, người trong nhà lại nhiều thêm. Anh cả đề nghị đổi phòng với Jong Hee. Jong Hee cũng lập tức đồng ý, nhưng anh ấy yêu cầu phải có thời gian sử dụng phòng WC của mình. Lúc anh đang ở trong đó hy vọng mọi người đừng gõ cửa bởi vì anh bị bệnh trĩ nghiêm trọng. Sau đó mọi người bắt đầu thu dọn đồ đạc chuẩn bị đổi phòng. Sau khi chuyển tới phòng nhỏ, Jong Hee có chút không thích ứng được. Ông bố cũng an ủi anh đây là nơi rất tốt để luyện tập thể thao và đọc kịch bản. Jong Hee tỏ ra rất ghét bỏ. Mi Yeong cũng nói thêm rất nhiều phim truyền hình đều liên quan đến gác xếp. Vừa mở cửa ra là có thể nhìn thấy bầu trời rộng lớn đầy sao, vô cùng lãng mạn. Buổi tối chị dâu tới nhà họ,
chu đáo tới phòng bếp giúp đỡ. Ra Yêu nghe xong liền muốn nôn. Mọi người ngồi chung một chỗ ăn cơm, ông bố vô cùng vui vẻ nói nhà mình càng ngày càng nhiều người, ông đúng là có phúc. Mi Yeong không muốn nhìn thấy cô ta vì vậy đã rời khỏi bàn ăn. Chị Hai và Jong Hee cũng đi tới an ủi, nhưng sau đó ba người trốn trên gác xếp mở tiệc cùng nhau. Hye Yeong và Jong Hee cùng nhau nói Iuju. Đúng lúc này Ra Yeong cũng bước vào, cô trách mọi người ăn mảnh không gọi mình, sau đó cũng nói ra phiền phức của mình. Hóa ra 10 phút trước Iuju đã tặng cô một đôi giày, nói mình đã mang thai nên hôn lễ không thể đeo giày cao gót, vì vậy đã tặng cho cô một đôi giày đế thấp để cô đừng chiếm spotlight của mình. Câu đầu vốn còn có chút cảm động nhưng những lời phía sau của cô ta khiến Ra ớn lạnh. Jong Hee vội vàng đề nghị sáng mai sẽ mời ba chị em họ tới việc làm đẹp, phải tân trang cho mọi người từ đầu tới chân, nhất định phải đẹp hơn cô dâu. Hôm sau ba chị em đi theo Jong Hee tới tiệm làm đẹp. Hye Yeong sau khi trang điểm xong thì vô cùng sang chảnh. Ra Yeong vốn đã xinh đẹp lại càng đẹp hơn. Tới khi Mi Yeong bước ra ngoài, Jong Hee lập tức ngây người. Khi ba người tới hiện trường hôn lễ, mọi người đều hết sức kinh ngạc. Ba cô em dâu muốn chụp ảnh chung với chị dâu mình. Iuju căng thẳng tới mức nắm chặt lấy tay chồng mình không chịu buông. Nào 1 2 3, hai chị em cứ thi nhau lùi về phía sau khiến mặt của Iuju to như cái bánh. Jong Hee thấy bộ dạng vui vẻ của ba chị em thì cũng vui mừng. Trong hôn lễ mọi người gửi những lời chúc chân thành nhất. Sau đó là chụp ảnh cả gia đình. Tất cả mọi người đều đứng vào ngay ngắn, nhưng không một ai nhớ tới Jong Hee ở phía dưới. Thấy mọi người vui vẻ như vậy, Jong Hee buồn bã rời đi. Tiết mục không thể thiếu của đám cưới chính là hát karaoke. Ông chú cũng buông thả bản thân, nhưng điệu nhảy này thì mọi người không thể nào ngấm rồi, vẫn là để ba chị em lên thì tốt hơn. Mọi người đều rất vui vẻ, chỉ có Hye Yeong là không phấn chấn nổi. Cô nhớ tới thời học sinh, cô vì một bài hát mà phải lòng dong hoan, nhớ tới lúc mình giúp anh thắt cà vạt, bây giờ làm gì còn bóng dáng của anh nữa. Cô vô cùng đau lòng, không kiềm chế nổi nỗi nhớ dành cho Dong Hoan, nước mắt cũng rơi xuống. Ngày đầu tiên con dâu tới nhà không những ngủ dậy quá muộn mà còn quên giúp mọi người nấu đồ ăn sáng, sau đó lại dành nhà vệ sinh với mọi người, nhưng bây giờ là thời gian sử dụng của Jong Hee. Ông bố suy nghĩ rằng cả ba chị em và Jong Hee đều làm chung một công ty với Iuju, vậy thì mọi người hãy đi làm cùng nhau. Nhưng Jong Hee lại nói vẫn còn có những sắp xếp khác nên đã từ chối. Lên trên xe, Mi Yeong cảm ơn anh vì đã giúp mình tránh được phiền phức. Jong Hee nói không phải vì cô, anh chỉ không muốn có người lại ngồi xe mình thôi. Jong Hee vì quay phim nên phải đi học võ nhưng vẫn không thể nắm bắt được. Mi Yeong ở bên cạnh nhìn dáng vẻ ngốc nghếch của anh thì gấp gáp, anh bảo Mi Yeong giúp mình luyện tập. Cô tiến lên giúp anh thắt lại đai, hai người từ từ lại gần nhau. Mi Yeong coi anh là đối tượng để thực hành, một đòn vác qua vai tuyệt đẹp. Anh không sao chứ? Đừng lại gần, anh đang suy nghĩ. Hóa ra là phải làm như vậy, bây giờ anh có cảm giác rồi. Sau đó đứng dậy, không ngờ anh không thể đứng dậy nổi. Buổi tối về tới nhà, Jong Hee vẫn còn cảm thấy rất mất mặt vì chuyện sáng nay. Mi Yeong cũng tới xin lỗi, cô mang túi chườm và thuốc bôi tới. Hôm nay buổi tập luyện của Jong Hee có chút vấn đề. Ở trong lúc nghỉ ngơi nhàm chán, anh đề nghị chơi một trò chơi với Mi Yeong. 1 2 3, 1 2 3, không ngã nha. Lần này anh chơi thật đó, anh không nhường đâu. Một khi không cẩn thận, Jong Hee không cẩn thận ôm lấy Mi Yeong. Bầu không khí tràn đầy bong bóng màu hồng, khoảng cách của hai người bỗng chốc được kéo lại gần. Hye Yeong lúc này vẫn còn đang đau buồn, trong đầu toàn là hình bóng của Dong Hoan. Đừng nhớ nữa, người nói chia tay là anh ta đó. Sao cay mắt thế nhỉ? Thôi đắp vào rồi hãng khóc. Từ sau khi biết mình hiểu lầm, Chun Su, Ra Yeong thường trốn tránh anh. Nhưng trùng hợp là hôm nay cô cũng gặp được Chun Su và anh trai. Trên bàn ăn, Ra Yeong xin lỗi hai người vì chuyện trước kia. Hai anh em giờ khóc giờ cười. Lúc này anh trai cũng nói mình muốn làm bạn trai của Ra Yeong. Chun Su lập tức xanh mặt, vẫn là lên làm bạn thôi, sau đó lấy cớ mình còn có tiết rồi rời đi, nhưng lại không yên tâm nổi. Thế là anh quay về kéo anh trai mình đi. Anh trai hỏi có phải Chun Su thích Ra Yeong không? Chun Su ngại ngùng nói mình chỉ để ý tới cô một chút thôi. Anh trai nói mình sẽ từ bỏ, đương nhiên là em trai quan trọng hơn con gái rồi. Sau đó lại còn hỏi Chun Su định tỏ tình lúc nào. Ai ngờ Chun Su lại xấu hổ rời đi. Ngày nào anh cũng đi ngang qua lớp để nhìn lén Ra Yeong, vô thức nở nụ cười. Lúc này Ra Yeong ra ngoài đi dạo, đúng là quá đẹp khiến Chun Su ngây người. Nhịp tim của anh lại bắt đầu tăng dần, anh quyết định phải làm gì đó. Vì vậy đã lên mạng tìm cách tỏ tình, dũng cảm đi tới trước mặt Ra Yeong. Anh nói tôi thích cô. Ra Yeong mặt ngoài tỏ vẻ bình tĩnh. Cô tò mò lúc trước mình tỏ tình với anh tại sao anh lại từ chối. Chun Su nói là vì muốn tránh khỏi cô gái khác nên mới dùng cách đó. Ra Yeong tưởng anh đang nói mình, giờ anh thích tôi rồi sao? Ra Yeong giả vờ kiêu ngạo rời đi. Chun Su chờ mãi không thấy cô trả lời nên đã tới khổ với anh trai, sau đó mượn rượu để gọi điện cho Ra Yeong, hỏi câu nói biết rồi là có ý gì, là thích hay không thích, anh thích em. Bầu không khí lập tức trở nên ngọt ngào. Ra Yeong sau khi cúp điện thoại lên vui sướng nhảy cẫng lên. Sáng hôm sau cô liền trang điểm kỹ càng, đi đường vô cùng tự tin. Chun Su nhìn thấy cô cũng vội chạy theo cô tỏ tình lần nữa, không hề che giấu tình cảm của mình. Lần này Ra Yeong cũng đồng ý lời tỏ tình của anh, hai người chính thức hẹn hò với nhau. Từ tỏ tình thành công với crush của mình, Chun Su từ một chàng trai ngượng ngùng trở nên chủ động hơn, nhưng tới cửa công ty Ra Yeong lại buông tay anh ra. Cô hy vọng tạm thời giữ bí mật mối quan hệ của hai người. Chun Su dù không muốn cũng tôn trọng Ra Yeong. Lúc ngồi cùng đồng nghiệp, hai người lén lút nhắn tin cho nhau. Ra Yeong bị Chun Su chọc cười. Đồng nghiệp hỏi cô vui vẻ như vậy có phải là đang yêu ai không? Ra Yeong liền phủ nhận nói mình đã đóng cửa ao cá lâu rồi. Nam đồng nghiệp thích cô liền bảo cô thả mình vào trong đó. Chun Su sắp không chịu nổi nữa. Sau đó được nghiệp còn lấy vé xem phim ra. Hành động thân mật khiến anh ghen tuông vô cùng. Anh trai của Chun Su thường xuyên giới tiếp yoga của Ra Yeong, mọi người liền hiểu lầm đó là bạn trai của cô. Chun Su lo lắng anh trai có gì đó với Ra Yeong nên đã cố ý tới tiết yoga của Ra Yeong. Có chuyện gì sao, hai người cãi nhau rồi à? Lo việc của anh đi.
Chun Soo đang ghen tuông nên đã trút giận lên người anh trai. Vì buổi hẹn hò của hai người, Ja Eun phân vân không biết nên mặc bộ nào, nhưng nghĩ tới Chun Soo thích mặc đồ thể thao quyết định mặc đồ thể thao giống anh. Ai ngờ Chun Soo lại thay đổi phong cách mặc một bộ vest lịch lãm. Hai người cùng nhau tới nhà hàng cao cấp, nhìn giá và đắt đỏ ở đây, Ja Eun cảm thấy không chân thực. Không lâu sau liền kéo Chun Soo ra ngoài, nói về sau đừng lãng phí tiền nữa, nếu hẹn hò theo cách của anh thì rất nhanh hai người sẽ phá sản mất. Chun Soo không những vui vẻ tiếp nhận ý kiến của cô mà còn thấy rất cảm động vì sự chu đáo của cô. Hai người cứ như vậy chìm đắm trong tình yêu. Còn chị Hai cũng được mẹ Jong Hwan nhờ và đi tìm anh để đưa anh về nhà. Đôi tình nhân này quyết định kết hôn nhưng hai bên gia đình lại phản đối rất kịch liệt. Hye Yeong đem quà cáp tới nhà Jong Hwan. Hye Yeong vừa định ngồi xuống thì bị mẹ chồng cản lại. Hye Yeong lập tức giữ nguyên tư thế, cho tới khi bố chồng nổi giận thì mẹ chồng mới cho cô ngồi xuống. Trước khi tới đây, Hye Yeong đã chuẩn bị rất kỹ. Không những chuẩn bị món quà mà mẹ chồng thích, còn chu đáo đem tới thức ăn cho chó, điều này khiến bố chồng rất quý. Sau đó Hye Yeong lại thành phần xin lỗi mẹ chồng, cô nhắc tới chuyện kết hôn, nhưng bà mẹ vẫn kiên quyết phản đối. Ông bố lại cảm thấy rất hài lòng về cô con dâu thông minh tự tin này. Trước khi đi, Hye Yeong dựa vào năng lực của một luật sư bảo đảm với mẹ chồng. Cô muốn chung sống hòa bình với bà, hy vọng bà có thể đồng ý cho cô và Jong Hwan kết hôn. Hai người cũng chia ra hành động. Jong Hwan cũng rất bận bịu, anh mua một đống đồ tới nhà Hye Yeong, thậm chí còn phải dùng tới xe đẩy, nhưng anh đã sai rồi, anh quên mất ở đây còn có cầu thang. Đợi khi lên tới nhà, anh mệt tới mức không thở nổi. Sau khi hồi sức lại, anh nói rõ chuyện mình muốn kết hôn với Hye Yeong. Bà mẹ vợ cố ý làm khó anh. Không ngờ Jong Hwan lại vô cùng thành khẩn trả lời rất thông minh. Bà mẹ vợ cuối cùng cũng mở lời, chủ động mời Jong Hwan ở lại ăn cơm. Ở trong bữa ăn, cả nhà nhìn chằm chằm vào cậu con rể tương lai này. Jong Hwan rất căng thẳng. Sau đó là một loạt câu hỏi khiến anh càng thêm bối rối. Đôi chân do quỳ lâu cũng bắt đầu tê dần. Bà mẹ vợ bảo anh hãy thoải mái lên, đổi tư thế thoải mái mà ngồi. Jong Hwan thở phào nhẹ nhõm. Đúng lúc này Hye Yeong gọi tới, Jong Hwan chuẩn bị nghe máy, không ngờ lại bị chuột rút. Jun Yeong vội vàng giúp đỡ, không ngờ cái chân còn lại cũng giơ lên. Khung cảnh này đúng là xấu hổ quá đi thôi. Không lâu sau, Hye Yeong cũng về nhà, lại thấy Jong Hwan đang bị mọi người vây quanh. Jong Hwan đã say khướt ngã vào người Jun Yeong không biết gì hết. Ông bố vợ thấy vậy đành phải giữ anh ở nhà qua đêm, nhưng lại không thể ngủ ở phòng khách. Cứ như vậy Jong Hwan và Jong Hee ngủ chung trên một cái giường. Trong lúc ăn sáng, mọi người đều nhìn Jong Hwan giống như nhìn con dâu mới. Đột nhiên ông bố tuyên bố đồng ý để hai người kết hôn. Jong Hwan vô cùng vui mừng vì cuộc sống hạnh phúc của mình. Jong Hwan quyết định cầu xin sự đồng ý của mẹ mình. Mẹ chồng trước giờ phản đối con dâu gả vào nhà mình đột nhiên lại thay đổi ý định, nhưng tiền đề là sau khi kết hôn hai người phải ở cùng bà. Jong Hwan nghe xong thì cật lực phản đối, không ngờ Hye Yeong lại đồng ý rất nhanh. Lúc này bà mẹ cũng hoang mang. Sau đó là buổi gặp mặt giữa hai gia đình. Hai bà mẹ vì muốn nghiền nát đối phương đã vắt hết óc để nghĩ cách. Mẹ Jong Hwan mới sáng sớm đã bắt đầu chọn đồ, cuối cùng mặc một chiếc áo khoác lông giữa mùa hè nóng nực này. Lúc này mẹ Hye Yeong cũng đang đau đầu. Ja Eun và Mi Yeong cũng nhìn ra được tâm tư của mẹ, quyết định giúp bà tân trang lại một phen. Lúc này chị dâu cũng bước vào lấy ra bộ đồ và trang sức đã được phối dẫn giải quyết vấn đề nan giải của mọi người. Vừa vào cửa nhìn thấy bộ đồ của thông gia, mẹ Hye Yeong cũng hiểu ra ý đồ của bà ta, vì vậy càng phản cảm hơn. Mà mẹ Jong Hwan cũng rất ghét bỏ cách ăn mặc của mẹ Hye Yeong. Nhưng bầu không khí sạch mùi thuốc súng giữa hai người không thấy ảnh hưởng tới hai ông bố ở bên cạnh. Sau đó hai nhà bắt đầu thảo luận chuyện kết hôn của hai đứa con. Hai bà mẹ mới mở lời mà đã cãi nhau. Rất nhanh hai người đã cãi nhau vì chuyện thanh toán. Để hóa giải sự ngượng ngùng, Jong Hwan và Hye Yeong nói hai người sẽ thanh toán. Lúc này mới còn như giải quyết được cuộc chiến sắp bùng ra. Sau đó Hye Yeong nói muốn hôn lễ giản đơn không cần xa hoa cầu kỳ. Nhưng mẹ Jong Hwan lại không đồng ý, cho rằng nhất định phải tổ chức thật long trọng. Mẹ Hye Yeong lại tôn trọng suy nghĩ của các con. Hai người bất đồng ý kiến lại bắt đầu tranh cãi. Jong Hwan và Hye Yeong đều không ngờ buổi gặp mặt lại trở nên như này. Chúc mừng sinh nhật anh, hôm nay là sinh nhật cảm động nhất của Jong Hee. Cả nhà chuẩn bị cho anh một bữa tiệc sinh nhật. Mẹ đặc biệt nấu canh rong biển cho anh, nhưng Jong Hee lại rất kén ăn. Chỉ với vài câu nói của mẹ đã khiến anh cảm động tới mức rơi lệ. Con cái nhà chúng ta đều lớn lên như thế đó, sau này con cũng là con trai nhà chúng ta. Jong Hee nghe xong liền ăn thử. Trước giờ anh chưa từng cảm nhận được bầu không khí này, không nhịn được rơi nước mắt. Mấy anh chị em ở chung với anh lâu ngày cũng lay động, chủ động gọi anh là anh trai. Jong Hee cảm nhận được sự ấm áp chưa từng có. Trước khi ra ngoài, anh làm tròn trách nhiệm của một anh trai, nhiệt tình mời các em lên xe mình đi làm. Ngay cả Yoo cũng được đi cùng, hơn nữa còn là anh tự lái xe. Tới khi ghi hình diễn xuất của anh cũng được đạo diễn công nhận. Hai người lập tức ăn mừng trong phòng nghỉ ngơi. Jong Hee quyết định đưa em gái đi ăn mừng, không ngờ anh lại đưa cô tới nhà hàng cao cấp khiến Mi Yeong rất ngượng ngùng. Vì vậy anh bắt đầu trêu chọc cô, bảo cô hãy giả vờ như mình thường tới đây, giống như những gì thấy trong phim. Mọi người muốn gọi món gì không? Chuẩn bị cho tôi những món nhiều cũ đi. Quý khách thường ăn gì ạ? Nhìn dáng vẻ cầu cứu của Mi Yeong, Jong Hee lại cười trên nỗi đau của người khác. Nhưng một màn này lại bị giám đốc công ty bắt gặp. Ông đặc biệt tiến lên chào hỏi anh. Jong Hee cố gắng che giấu sự bất an của mình. Hai người lại gặp nhau trong nhà vệ sinh. Giám đốc hỏi tại sao anh lại đi ăn riêng với trợ lý, có phải đã thích cô ấy rồi không? Ngay cả ánh mắt nhìn cô ấy cũng chả được tình yêu. Jong Hee bất lực đành phải nói mình và Mi Yeong là anh em có quan hệ huyết thống. Nhưng sau khi ra ngoài nhìn thấy cô đang vui vẻ chụp ảnh, anh không nhận được nở nụ cười, nhưng lại nhớ tới lời giám đốc khi anh bắt đầu chột dạ. Hôm sau quay phim tình yêu, anh luôn bị cắt vì ánh mắt không đúng. Sao ánh mắt của cậu nhìn giống muốn đánh nhau vậy? Mi Yeong ở bên cạnh cũng lo lắng thay cho anh. Đạo diễn tự mình giải thích cho anh nghe. Máy quay vô tình quay được ánh mắt thâm tình của anh. Jong Hee mới phát hiện ra ánh mắt dịu dàng của anh là khi nhìn về phía Mi Yeong.
Đột nhiên anh ý thức được tình cảm mình dành cho cô không phải tình thân mà là tình yêu. Từ sau khi chuyện kết hôn của Hye-yeong bị thất bại, tình cảm giữa hai mẹ con cũng bắt đầu xa cách. Trong lúc cả nhà cùng nhau ăn sáng, mẹ rất ngứa mắt khi nhìn Hye-yeong. Hye-yeong cũng cãi lại lời mẹ, cần có diễn lại tình huống lúc đó không? Jong Hwan cũng đang tích cực tìm phòng chuẩn bị chuyển ra ngoài kết hôn với Hye-yeong. Mẹ anh tới khuyên anh, nhưng Jong Hwan không thèm nghe lời bà. Bố anh cũng đổ thêm dầu vào lửa, cảnh cáo vợ mình nếu cứ cố chấp như vậy có khi ngay thiệp mời cưới của con trai cũng không nhận được. Mẹ Jong Hwan vô cùng do dự nhưng vẫn không bỏ được mặt mũi của mình. Hôm nay trần nhà Hye-yeong đã bị dột, để tìm ra vị trí bị dột họ đành phải liên lạc với mẹ Jong Hwan là chủ nhà. Không ngờ bà ấy lập tức tới đây, không hề kiêu ngạo giống như trước lễ phép chào hỏi với bà ngoại, còn chủ động hỏi thăm mẹ Hye-yeong. Hai người lại khách khí với nhau. Bố Hye-yeong ở bên cạnh cảm thấy rất kỳ lạ, hai bà hẹn nhau đi uống trà. Hai bà lần đầu tiên bình tĩnh ngồi nói chuyện với nhau như vậy, hơn nữa họ đều rất rõ thái độ của các con mình. Cả hai đều quyết định nhường một bước, sau đó hai người bắt tay nhau để làm hòa, ân oán của hai người cũng được hóa giải. Về tới nhà, bà nói với Hye-yeong mình đồng ý cho cô kết hôn, cô không tin còn phải ghi âm lại. Cho tới khi bố cô nói chuyện hai mẹ đã gặp nhau, lúc này Hye-yeong mới tin tưởng. Mẹ Jong Hwan cũng về nhà báo tin này cho anh, nói mình tôn trọng ý kiến của hai đứa. Jong Hwan kích động ôm lấy mẹ mình, nhìn thấy con trai vui vẻ như vậy, bà biết mình đã làm đúng. Mặc dù hai người không muốn tổ chức hôn lễ quá to như những gì người khác có thì họ cũng phải có. Do bị Jong Hwan bón liên tục nên Hye-yeong đã bị Tào Tháo đuổi. Khó khăn lắm mới chạy về tới cửa phòng, vừa mở cửa ra lại phát hiện Jong Hwan đang chuẩn bị cầu hôn cô. Nhưng việc trước mắt là cô phải đi vệ sinh, phá hoại kế hoạch hoàn hảo của Jong Hwan. Sau đó cô nhắm hai mắt bước ra ngoài. Vì không muốn anh mất hứng, cô cố ý ra ngoài rồi bước vào lần nữa. Dưới tiếng hát tâm tình của Jong Hwan, cô cũng đồng ý lời cầu hôn của anh. Hôm nay là ngày vui của Jong Hwan, cả nhà đều rất vui vẻ nhưng mẹ chồng lại không thấy. Lúc này một chiếc xe đi tới, mẹ chồng cuối cùng cũng lên sàn. Một đôi giày cao gót lấp lánh cộng thêm bộ váy đủ màu sắc, khiến mọi người tưởng rằng bà mới là cô dâu. Chồng bà nhìn thấy cũng không nói nên lời. Tôi còn tưởng là đi nhận giải đó, có phải nên giải thảm đỏ không nhỉ? Bố Jong Hwan ngượng ngùng giải thích chắc đó là xe cưới. Nói xong liền kéo vợ mình sang một bên, sau đó hôn lễ chính thức bắt đầu. Người nhà lần lượt đưa ra lời chúc phúc, mẹ Jong Hwan lại không kiềm chế nổi sự kích động của mình, bắt đầu kể lại mọi chuyện về con trai mình bắt đầu từ năm 1 tuổi. Nhìn như thế này chắc bà có thể nói tới tận năm 37 tuổi. Nếu không phải Jong Hwan ngắt lời thì có lẽ bà sẽ nói tới khi trời tối. Tiếp theo Jun Yeong tuyên bố các anh em đã đem tới một tiết mục chồng em đẹp trai quá. Tất cả mọi người đều chìm đắm trong bầu không khí vui vẻ, nhìn dáng vẻ yêu thương nhau của các con. Mẹ Hye-yeong cũng nhớ tới khi bọn chúng còn nhỏ. Mấy anh em cùng nhau lớn lên, bà vẫn luôn muốn cho bọn trẻ thứ tốt nhất, cho bọn trẻ thật nhiều tình yêu. Vậy mà bây giờ bọn trẻ đều đã trưởng thành hết rồi. Có lẽ là quá vui mừng nên khi lên sân khấu, mẹ Hye-yeong bắt đầu nói xin lỗi với con gái. Không có lời hay ý đẹp, chỉ có sự quan tâm vô bờ của một người mẹ dành cho con gái. Hai mẹ con ôm chặt lấy nhau không nhịn được rơi xuống giọt nước mắt cảm động. Tất cả mọi người thế giới cũng xúc động thay. Jong Hee chu đáo được khăn lau cho Mi-yeong. Cuối cùng cả nhà cùng nhau chụp ảnh chung, chờ đón cuộc sống mẹ chồng nàng dâu của Hye-yeong. Đại minh tinh lại có tình cảm kỳ lạ với em gái ruột của mình. Hôm nay nữ diễn viên của đoàn làm phim bị thương. Mi-yeong bị sắp xếp đóng thay nhưng cô không có kinh nghiệm gì nên vẫn luôn bị lỗi. Nhìn hai người thân mật ôm nhau như vậy, Jong Hee ghen phát điên, thậm chí còn mở miệng khen đối thủ cạnh tranh của mình diễn rất tốt. Nhưng đạo diễn không nghĩ vậy, ông muốn quay lại một lần nữa. Jong Hee lấy con mắt của nam chính ra bảo đảm với đạo diễn, nếu như quay lại chắc chắn sẽ không thể hiện được cảm giác này. Để cảm ơn đối phương muốn mời Mi-yeong đi ăn cơm, Jong Hee lập tức đưa Mi-yeong đi. Mi-yeong đúng là một người không gì là không thể. Hôm nay Jong Hee cần phải trang điểm có vết son trên mặt, nhưng với thế nào cũng không thấy ưng ý. Đúng lúc này đạo diễn phát hiện ra Mi-yeong ở bên cạnh, ông liền đề nghị để cô hôn lên mặt Jong Hee. Thời gian cấp bách, Mi-yeong lập tức được bôi son lên, cô từ từ lại gần Jong Hee. Mặc dù là yêu cầu công việc nhưng khi Mi-yeong hôn lên mặt Jong Hee, anh vẫn không nhận được mà căng thẳng. Nhưng đạo diễn vẫn chưa hài lòng, yêu cầu Mi-yeong hôn vào môi Jong Hee. Đạo diễn đúng là biết ý quá đi, Mi-yeong đã ngại tới mức không dám nhìn thẳng. Jong Hee lại chủ động đứng lên. Jong Hee nhìn mình trong gương, khuôn mặt vô cùng hoảng hốt. Mi-yeong thấy bộ dạng như người mất hồn của Jong Hee cũng không biết phải làm gì. Trên đường về nhà không khí vô cùng yên tĩnh, hai người đều hiểu rõ mình với đối phương không chỉ có tình thân. Jong Hee rời đi trước, Mi-yeong lúc này cũng thở dài một hơi. Jong Hee sau khi về phòng vì tình cảm bị đè nén nên cảm thấy vô cùng bức bối. Cho dù mở cửa sổ ra cũng không có tác dụng gì, tâm trạng của anh lúc này như gặp phải ác mộng vậy, mãi không thể bình tĩnh lại. Cứ như vậy ngồi ở đó tới sáng hôm sau, để không cho mình nghĩ linh tinh nữa. Sáng sớm anh đã chạy tới phòng tập gym, không ngừng tập luyện, có lẽ chỉ có cách này mới có thể khiến anh tê liệt tạm thời. Sau đó anh cũng bắt đầu trốn tránh Mi-yeong, có thể gửi tin nhắn để báo tin thì quyết không chịu gặp mặt. Mi-yeong nhìn tin nhắn xong lên hỏi em gái, cô thật sự coi Jong Hee là anh trai sao? Jae-yeong nói đương nhiên không phải, dù sao mọi người ở với nhau cũng chưa lâu, cảm giác khác hoàn so với Jun-yeong. Mi-yeong lập tức thở phào, may mà không phải một mình cô có vấn đề. Đôi vợ chồng này đang hưởng tuần trăng mật, mới sáng sớm đã bị mẹ gấp gáp gọi về. Hai người vội vàng chạy về nhà. Hóa ra là Hye-yeong vì muốn có không gian riêng nên đã bảo thợ lắp một cánh cửa ở cầu thang, nhưng mẹ chồng kiên quyết phản đối. Jong Hwan bị kẹp ở giữa hai người. Hye-yeong bình tĩnh lấy ra hợp đồng mà mọi người đã ký. Mẹ Jong Hwan lúc này mới nhớ ra trước khi hai người kết hôn, Hye-yeong đã lấy ra một bản hợp đồng bảo bà ký. Nhưng lúc đó bà chỉ nghĩ đợi sau khi Hye-yeong vào nhà bà sẽ khiến cô nếm mùi đau khổ chứ không hề đọc kỹ nội dung hợp đồng. Nhưng mẹ chồng cũng không phải dạng vừa, bà bắt đầu giở trò nuốt lời. Thấy cuộc chiến sắp đổ ra, Jong Hwan vội vàng ngăn lại, nói tạm thời dừng thảo luận về việc sửa chữa này.
Sau khi về tới phòng, Jong Hoan không ngừng hầu hạ vợ mình, còn chu đáo bỏ một viên đá vào trong nước. Cơn tức trong lòng Hye Yeong chỉ mấy viên đá làm sao mà dập nổi. Cô bước tới bức tường keo sướng của bảng chấm điểm chó Jeong Hoan trực tiếp trừ của anh 2 điểm. Sau đó nhắc nhở anh nếu cứ tiếp tục như vậy thì hôn nhân của hai người rất nhanh sẽ đi tới kết thúc. Bên này bố chồng cũng đang khuyên vợ mình đồng ý cho các con lắp cửa, nhưng lại bị bà vợ tức giận ném thức ăn cho chó vào người. Ở nhà không có một ai giúp bạn, vì vậy bà lén cầm hợp đồng của Hye Yeong tới tìm luật sư giúp đỡ. Tới giờ mở họp gia đình bà mới vội vã chạy về nhà. Bố chồng nhắc nhở hai bên đừng kích động, cũng đừng cố chấp, phải bình tĩnh nghĩ ra phương án hợp lý. Mẹ chồng lập tức sử dụng chiêu mà luật sư chỉ cho mình. Mọi người đều ngây người, nhưng chỉ với mấy câu nói hoàn toàn không thể gọi được Hye Yeong. Mẹ chồng lập tức hoang mang bất lực nói mình tuyệt đối sẽ không tiến vào phòng của các con. Lúc này bố chồng cũng cất lời không phải sáng nay bà vừa mới vào phòng của hai đứa sao, khiến bà mẹ chồng rất ngượng ngùng. Sau đó Hye Yeong đề nghị chỉ là một nửa cánh cửa, bố chồng và Jong Hoan vỗ tay hưởng ứng. Mẹ chồng lúc này cũng đành phải chấp nhận, nhưng sau khi lắp cửa xong mẹ chồng lại không nhịn nổi muốn đi nhìn lén. Vui vẻ đi tới trước cửa phòng, vừa nhìn thấy cánh cửa bà liền ngây người, nhưng đó vẫn không thể đẩy lùi quyết tâm muốn nhìn lén của bà. Bà từ từ ngồi xổm xuống, không ngờ mẹ à chào buổi sáng. Bà mẹ chồng này đang nhìn lén phòng con trai mình không cẩn thận bị ngã xuống cầu thang, nhưng bà lại trút giận lên người con dâu mình, mở miệng mắng chửi Hye Yeong không ngừng. Bố chồng sau khi lên kiểm tra cửa liền khen con dâu rất sáng tạo. Jong Hoan vội vàng đề nghị đưa mẹ đi bệnh viện, bố chồng vội đứng ra ngăn cản bảo mình sẽ được bà ấy đi, hai người cứ yên tâm đi làm đi. Nhưng tới cửa bệnh viện ông lại nói với vợ rằng mình có chuyện để bà một mình vào trong kiểm tra, còn đặc biệt bảo bà lúc quay về thì chọn một chiếc taxi nào đó. Mẹ Jong Hoan vốn muốn được cả nhà quan tâm bây giờ lại càng khó chịu hơn. Không lâu sau Jong Hoan gọi điện cho Hye Yeong để nói cho cô biết tình hình của mẹ. May mà không có vấn đề gì lớn, nhưng phải có thạch cao trong vòng 1 tháng. Hye Yeong nghe xong cảm thấy rất áy náy, quyết định phải chăm sóc tốt cho mẹ chồng. Lúc này mẹ chồng cũng gửi tin nhắn tới ngày mặt nói mình không sao, thế nhưng thực chất là để báo cho cô biết mình không thể nấu cơm. Hye Yeong lập tức hiểu ra ý của bà, chủ động nói mình sẽ tan làm sớm để về nhà chuẩn bị bữa tối cho mọi người. Nhưng mẹ chồng vẫn tỏ ra không yên tâm, nhấn mạnh khẩu vị của mỗi người rất khác nhau, bảo em hãy chuẩn bị theo tiêu chuẩn của bà. Hye Yeong mặc dù rất bất lực nhưng vẫn kiên nhẫn nói mình sẽ làm theo. Về tới nhà mẹ chồng liền kéo Jong Hoan ngồi cùng mình, để một mình Hye Yeong đi chuẩn bị bữa tối. Dù là vậy thì rằng vẫn chuẩn bị dĩa cho mẹ chồng, nhưng bà ta lại bắt đầu giở trò nói mình không có sức bắt con trai phải bón. Mẹ ăn từ từ thôi, ăn nhiều chút. Hye Yeong cảm giác như mình sắp nôn ra. Bố chồng ở bên cạnh cũng không nhịn nổi nữa, nhưng bà mẹ chồng cũng không thèm để ý, vẫn đang chìm đắm trong niềm hạnh phúc khi được con trai bón. Nhưng tới khi Jong Hoan chuyển món Hye Yeong thích tới trước mặt cô, bà lại nói rằng mình muốn ăn cái đó. Mẹ ăn nhiều vào nhé, ăn nhiều vào. Về tới phòng, Jong Hoan xin lỗi Hye Yeong vì hành động vừa nãy của mẹ mình. Hye Yeong cũng không phải người nhỏ nhen, cô nói đây là chuyện nên làm mà thôi. Jong Hoan rất cảm động muốn tặng cho cô một cái ôm. Tới cả nhà cùng nhau ngồi trước tivi cùng Jong Hee xem bộ phim mới của anh. Mọi người còn chú ý tới bình luận trên những trang mạng xã hội, được mọi người quan trọng như vậy Jong Hee cảm thấy ấm áp chưa từng có. Sáng sớm hôm sau, tỷ lệ người xem của bộ phim do Jong Hee đóng đã vươn lên top đầu. Mọi người đều cảm thấy vui thay cho anh, nhưng mãi cũng không thấy anh xuống. Bố anh liền vào phòng liền phát hiện Jong Hee bị sốt cao. Ông muốn đưa anh đi bệnh viện, nhưng anh lại nói không còn thời gian nữa, bây giờ anh phải đi làm. Sau đó lên cơ thể mệt mỏi tới địa điểm ghi hình. Trong khi làm việc anh vẫn luôn đổ mồ hôi. Mi Yeong thấy vậy thì rất lo lắng, đành phải lau mồ hôi giúp anh. Chờ mãi mới tới thời gian nghỉ ngơi, Jong Hee đã về tới mức sắp ngất đi. Mi Yeong không yên tâm nên ngồi cạnh anh, sau đó lên mạng tra cách hạ sốt nhanh nhất. Lúc này Jong Hee vì thể lực không đủ mà đổ người về phía Mi Yeong. Cô cũng không hề tránh đi mà là đưa tay ra đỡ lấy anh, tựa vào vai mình. Vào khoảnh khắc chạm vào mặt anh, cô căng thẳng tới mức nắm chặt tay. Hai người cứ như vậy tựa vào nhau giống của đôi tình nhân hơn là anh em. Jong Hee sau khi tỉnh lại thì hoang mang bỏ chạy, nhưng chạy ra bên ngoài vẫn không thể bình tĩnh lại được. Để không xảy ra thêm tình huống này nữa, anh chủ động xin đổi trợ lý với cấp trên. Rất nhanh Jong Hee đã hot lên vì bộ phim mới đó, nhận được sự quan tâm của rất nhiều người. Nhưng gia đình của anh cũng bị đào ra, trong đó còn có một bài báo về quán ăn của bố anh khiến tất cả mọi người đều rất căng thẳng. Jong Hee lo lắng cuộc sống của mọi người sẽ bị ảnh hưởng, anh định tìm giám đốc để xóa tin tức này đi, nhưng không ngờ lại bị giám đốc mắng cho một trận. Sau khi biết Jong Hee đang ở chung với bố, ông ta càng tức giận hơn, còn cho rằng tình huống này có thể khiến Mi Yeong mất việc. Hye Yeong nhìn thấy tin tức cũng chạy về nhà, không ngờ lại nhìn thấy một phóng viên đang đứng trước cửa hàng, còn chưa để đối phương mở miệng cô đã dùng một mét sắc bén của một luật sư giỏi cho đối phương bỏ chạy. Nhưng Jong Hee thì không may mắn như vậy, trước cửa nhà anh toàn là phóng viên. Ông bố lo lắng cho bệnh tình của anh nên muốn đi thăm nhưng lại sợ bị phóng viên công kích. Vì vậy Mi Yeong đã đề cử mình, dù sao cô cũng là trợ lý của anh, chắc sẽ không bị hiểu lầm gì. Nhưng khi Jong Hee nhìn thấy cô tới nhà mình, anh lại không nhịn được. Nhưng anh biết chuyện này là điều không thể, đành phải bảo Mi Yeong quay về. Anh nói mình vẫn rất tốt, vốn tưởng rằng trốn tránh là có thể làm giảm nỗi nhớ nhung của mình, không ngờ lại càng ngày càng hãm sâu hơn. Anh viết tên người mình yêu ra giấy, sau đó cất vào trong một cái hộp rồi khóa lại, coi như phong ấn lại tình cảm của chính mình. Tới nửa đêm đột nhiên chuông cửa vang lên. Bố anh không yên tâm nên đã tới đây, còn chuẩn bị cho anh một bàn đồ ăn rất thịnh soạn. Lúc này mẹ cũng gọi điện tới nhưng anh lại cúp máy. Bây giờ anh chỉ muốn hưởng thụ cảm giác được ở bên bố mình. Đôi vợ chồng mới cưới này đang chuẩn bị hâm nóng tình cảm. Anh ở mẹ chồng lại bắt đầu bày trò cứ bắt con trai phải tới giúp mình đắp chăn, nhưng vừa về tới nhà bà lại gọi tiếp cho anh. Jong Hoan thở dài một hơi nhịn đi, ai bảo bà ấy là mẹ anh chứ. Nhưng tới nửa đêm điện thoại lại vang lên. Hye Yeong trong nhà chúng ta cũng không phải người nhỏ nhen. Sáng sớm hôm sau, Hye Yeong chuẩn bị bữa sáng cho mọi người, nhưng Jin nhìn thấy đồ ăn trên bàn mẹ chồng lại tỏ ra ghét bỏ. Đây mà là bữa sáng sao, đây chỉ là lấy đồ từ trong tủ lạnh ra thôi mà.
Bà đành phải chấp nhận, sau đó nói với Hye Young ăn sáng xong thì phải dọn dẹp, cũng không nhiều lắm, dọn vài căn phòng mà thôi, hơn nữa còn nhấn mạnh rằng bà không thích người khác động vào đồ của mình. Để Hye Young dọn dẹp bà mới yên tâm, làm xong thì đi giặt quần áo cho cả nhà. Hye Young nghe xong liền ngớ ngác, Jong Hoan vội vàng nói mình sẽ giúp đỡ cô dọn dẹp. Nhưng tới khi anh chuẩn bị dọn dẹp cùng Hye Young, mẹ chồng lại làm nũng nói vai mình đau muốn nhờ con trai massage cho. Hye Young đành phải biến cơn giận thành sức mạnh bắt đầu làm việc. Jong Hoan vẫn luôn lo lắng cho Hye Young ở bên ngoài, muốn nhân cơ hội đi ra ngoài, không ngờ mẹ lại đồng ý. Đợi tới khi Jong Hoan rời đi, bà vội vàng tháo dây đeo ra bắt đầu gãy ngứa, không ngờ lại bị Jong Hoan quay về bắt quả tang. Nhỏ tiếng thôi Hye Young nghe thấy đó. Hôm sau Jong Hoan bảo Hye Young hãy nghỉ ngơi, không cần xuống dưới, anh sẽ làm bữa sáng. Hye Young rất vui vẻ ôm lấy giường chuẩn bị ngủ nướng. Đột nhiên điện thoại vang lên, quả nhiên mẹ chồng không khiến chúng ta thất vọng. Một đống đồ ăn ở trên bàn bà đã chuẩn bị riêng cho Hye Young, nhưng lần này bố chồng cũng không trốn thoát. Nhìn dáng vẻ làm việc chăm chỉ có hai người, mẹ chồng cũng vui vẻ ngồi ở một bên chỉ huy hai người. Này con đúng là không biết làm việc nhà, tay chân vụng về như vậy, làm đi còn một thùng đó mau lên. Lúc này hàng xóm gọi điện tới nói xe mình có vết xước nghi ngờ là xe nhà họ. Mẹ chồng lập tức sáng mắt lên để Hye Young đi giải quyết chuyện này. Nhưng không ngờ nhờ chuyện này mà Hye Young lại phát hiện ra một bí mật động trời. Hai người xem camera hành trình của xe đối phương thì nhìn thấy cảnh mẹ chồng lái xe. Hye Young vừa về tới nhà liền gọi cả nhà tới phòng khách. Mẹ chồng ngây người, Jong Hoan là người giấu giếm cũng không biết phải làm thế nào. Bố chồng cũng rất tức giận, trực tiếp đề nghị ly thân với bà. Hôm sau Jong Hoan chột dạ đang chuẩn bị bữa sáng cho vợ mình, nhưng Hye Young vẫn còn giận dỗi. Cô vừa ra ngoài cửa liền bị mẹ chồng gọi lại. Hóa ra bà tới đây là để dạy dỗ Hye Young trước cô công khai chuyện này trước cả nhà khiến bà mất mặt, còn Hiên ngang bắt Hye Young phải xin lỗi mình. Hye Young rất bất lập tức rời khỏi chốn thị phi này. Mẹ chồng cũng không chịu dừng lại ở đó, không ngừng gửi tin nhắn khủng bố Hye Young, khiến cô không biết phải làm gì, chỉ biết phát điên ở phòng làm việc. Mẹ chồng chờ mãi không thấy câu trả lời, vừa định nhắn thêm vài cái nữa thì đột nhiên chồng bà bước vào. Bà vội vàng trốn vào chân giả vờ ngủ. Chồng bà biết là bà đang giả vờ nói mình có chuyện quan trọng muốn nói, sau đó lại nói chuyện mình muốn ly thân. Nhưng mẹ chồng kiên quyết phản đối, bà cho rằng ra ở riêng chính là ly hôn. Nhưng bà mẹ chồng hoàn toàn không ý thức được mình có vấn đề gì, lại còn nghi ngờ chồng mình có bồ. Vì vậy đã một mình khóc lóc ở trong phòng. Đột nhiên tim bà đập nhanh, hô hấp dồn dập, bà vội vàng gọi điện cho Jong Hoan. Anh vội vàng cõng bà đi tới bệnh viện, nhưng mà bác sĩ bảo bà không có vấn đề gì hết. Lúc về tới nhà đã là sáng sớm rồi, phải bình tĩnh lại. Jong Hoan cũng cảm thấy có lỗi khi mẹ mình làm như vậy, chủ động trừ một điểm của mình để biểu thị lòng trung thành với Hye Young. Nhưng hôm nay khi đi làm anh lại nhận được tin nhắn của mẹ mình, con trai và bụng mẹ lại đau rồi. Bà mẹ chồng này lại bị bệnh, đầu tiên gọi điện báo cho con trai, nhưng con trai vừa thấy tên bà liền tắt máy. Hye Young nhận được điện thoại của bệnh viện vội vàng nói mình sẽ qua đó, dù sao cô cũng bị lừa tới phát sợ rồi. Trước khi đi có chút do dự, nhưng cuối cùng vẫn quyết định tới xem mẹ chồng giở trò gì. Không ngờ lần này bà lại bị bệnh thật. Bác sĩ nói với cô phần bụng của bà ấy có một khối u cần phải làm phẫu thuật cắt bỏ tử cung. Hye Young sững sờ, không ngờ bà lại bị bệnh nghiêm trọng như vậy. Đúng lúc này Jong Hoan gọi tới hỏi rốt cuộc có tình huống gì. Hye Young nhỏ tiếng nói với anh lần này đúng là bệnh thật rồi, bảo anh và chóng qua đây. Hai bố con cuối cùng cũng tới. Bà mẹ khóc nói ngày làm phụ nữ của mình sắp kết thúc rồi. Ông bố nói cũng không cần sinh con nữa, giữ lại tử cung có tác dụng gì. Jong Hoan hy vọng bố có thể ở lại chăm sóc cho mẹ, nhưng ông lại không muốn chút nào. Buổi tối bà muốn đi vệ sinh, lúc này ông mới ghét bỏ dìu bà dậy. Nhưng tới ngày hôm sau rõ ràng biết vợ mình không thể ăn uống tùy tiện, ông còn đi ăn đồ ăn ngon trước mặt bà, hoàn toàn không để ý tới cảm nhận của bà. Bà mẹ thấy ông không hỏi han gì mình, thái độ cũng rất là lạnh nhạt. Hai người lời qua tiếng lại bắt đầu cãi nhau. Lúc này ông bố cũng đề nghị ly thân, thậm chí còn nói năm đó không nên để đôi trên quý báu của mình quỳ xuống cầu hôn bà. Hye Young ở bên ngoài cũng không nhịn nổi mà xông vào, trực tiếp tắt tivi mà bố chồng đang xem đi, sau đó tức giận đứng trước mặt ông. Hye Young dùng pháp luật ra dọa ông, còn cổ vũ mẹ chồng không cần phải nhịn, người đề nghị ly thân phải là họ mới đúng. Ông bố bị nói tới mức á khẩu, đành phải tức giận rời khỏi đây. Vừa ra ngoài liền gặp được Jong Hoan không biết gì, vì con quá tùy ý với bố mình nên vợ con mới không biết, sợ bố chồng về dạy lại vợ cho cẩn thận vào. Hôm nay là ngày mẹ chồng ra viện, nhưng không ngờ trong nhà lại có thêm một người phụ nữ. Phu nhân đã về. Ôi đúng thật là suýt nữa thì chết rồi. Ông chồng trách bà chuyện bé xé ra to. Đây là bảo mẫu mà ông mời về chăm sóc cho bà, ít nhất ông cũng phải hỏi tôi một tiếng chứ. Yên lặng đi, bà nói nhiều thật đó. Sau đó ông nói chuyện gì mình nên làm thì đã làm rồi. Bây giờ ông có chuyện phải ra ngoài, bảo Jong Hoan và Hye Young lên lầu nghỉ ngơi. Sáng sớm hôm sau, đôi vợ chồng đang chuẩn bị làm vận động buổi sáng, không ngờ bố chồng lại gọi điện tới, bảo họ lập tức xuống nhà để mở cuộc họp gia đình, là về chuyện ly thân của hai ông bà. Ông bố chồng nói hôm nay mình phải rời khỏi cái nhà này, thỉnh thoảng sẽ quay về tụ họp với gia đình. Không có chuyện gì thì mọi người đừng liên lạc với ông nhiều. Thấy chồng kiên quyết như vậy, mẹ chồng không biết nên trả lời thế nào. Bà nhìn về phía Hye Young cầu cứu, nhưng cô lại nhìn sang chỗ khác để lảng tránh. Lúc này ông bố chồng lấy hợp đồng thuê phòng ra, nói mình đã thế chấp cửa hàng đứng tên ông rồi, ép vợ phải trả lại tiền lương hưu cho mình. Xem ra ông định được ăn cả ngã về không đây. Lần này Hye Young cũng không nhịn được nói, nếu như ông cố tình rời đi khi chưa được mẹ chồng đồng ý, vậy thì không phải ly thân mà là cưỡng chế ly thân. Sau đó cô vạch trần ý định của ông. Hye Young dạy mẹ chồng nếu như bố chồng mà tự ý chuyển đi khi chưa được sự cho phép của bà thì người khiến gia đình tan vỡ sẽ là bố chồng. Bà có thể đệ đơn ly hôn và yêu cầu tiền đền bù tổn thất tinh thần. Này con có hiểu tình huống bây giờ không hả? Sao có thể vô lễ với người lớn như vậy? Sao bố lại lớn tiếng mắng vợ con vậy? Đúng vậy, con bé có nói gì sai đâu. Đôi vợ chồng mới cưới này đi đón ông bố vừa bỏ nhà ra đi, nghe nói bố bị người khác lừa.
Hóa ra sáng sớm nay ông bố chồng đã đem theo hành lý và chú chó cưng của mình rời khỏi nhà. Đợi vợ tới phòng làm việc của ông thì chỉ nhìn thấy tờ giấy ông để lại. Bà đọc xong tức suýt nữa ngất đi, nhưng vừa tới nhà thuê ông liền ngơ ngác, khóa cửa ấn thế nào cũng không mở ra. Hai người muốn giúp ông giải quyết chuyện này nhưng ông lại rất sĩ diện, có chết cũng không chịu để hai người giúp mình, còn cảnh cáo Jong Hoan không được nói cho mẹ. Hye-yeon thấy vậy đành phải đổi cách khác, nói để chó ở một khách sạn lạ thì không ổn lắm, không tốt cho sự trưởng thành của chú chó. Ông bố chồng cũng thấy có lý, ông bắt đầu dao động muốn về nhà. Hye-yeon nhân cơ hội rèn sắt khi còn nóng, sau đó đánh vào tình cảm của ông. Lần này cô lấy mẹ chồng ra nói bà vẫn chưa chuẩn bị tâm lý để đối mặt với chuyện ly thân. Ông đơn phương rời đi là quá tàn nhẫn với bà ấy, dù sao hai người cũng đã chung sống với nhau 38 năm. Bố cũng không phải một người máu lạnh, chuyện này đáng để suy nghĩ. Cuối cùng ông ấy cũng đồng ý, nói vì chó và vợ nên ông đành phải ấm ức quay về nhà. Lúc này bà ấy đang nhìn tờ giấy chồng mình để lại, từng chữ như đâm vào tim bà không hiểu tại sao ông ấy lại vô tình tới vậy, càng nghĩ bà càng thấy ấm ức. Lúc này Jong Hoan gọi bà ra ngoài, bà vội vàng lau nước mắt, bố chồng làm như không có chuyện gì bước ra. Mặc dù trong lòng bà rất vui nhưng lại phải tỏ ra bình tĩnh. Lúc này ông bố chồng nói những lời Hye-yeon vừa dạy mình. Ông nói mình không phải một người máu lạnh, sau đó liền vui vẻ đưa chú chó quay về phòng. Bà mẹ chồng hỏi nhỏ là ai đã khiến ông ấy thay đổi ý định vậy. Hye-yeon chỉ về phía Hye-yeon, bà lập tức nhìn cô bằng ánh mắt cảm kích. Hai người về tới nhà, Hye-yeon cảm thán phong ba này cuối cùng cũng dừng lại. Để báo đáp công lao ngày hôm nay của Hye-yeon, Jong Hoan quyết định thả lỏng cơ thể cho cô. Hai người vui vẻ nhìn nhau nhưng lại không biết nhà mẹ đẻ của Hye-yeon đang có vấn đề. Sau khi Jong Hee nổi tiếng thì người mẹ đã lâu không gặp tới tìm anh, còn đề nghị muốn gặp lại bố anh. Jong Hee nói chuyện này cho bố nhưng bố anh lại đứng ngồi không yên, bởi vì ông hoàn toàn không quen biết với mẹ của anh. Nhưng Jong Hee lại không hề biết những chuyện này. Nếu gặp mặt thì chắc chắn lời nói dối sẽ bị lộ, ông không biết nên làm thế nào. Về tới nhà liền nói chuyện này với vợ và bà quyết định làm người xấu từ chối yêu cầu gặp mặt của đối phương. Jong Hee cũng rất tò mò sao bố mẹ lại đến với nhau, vì cho dù nhìn thế nào thì bố cũng không giống gu của mẹ mình. Mẹ anh mới nói là quen từ lúc học cấp 3, lúc đó ông luôn tới đón bà đi học. Jong Hee đột nhiên ngơ ngác, đến bây giờ bố anh vẫn không biết lái xe mà. Lúc này bố gọi điện tới từ chối yêu cầu gặp mặt, nói hai người đều sẽ rất ngượng ngùng. Jong Hee cũng tỏ ra thông cảm khuyên mẹ hay là đừng gặp mặt nữa. Sau đó anh tới phòng khám của bạn gái cũ để tái khám. Khi nhìn thấy tờ giấy viết toàn tên Mi-hyung, bạn gái cũng tin. Lần này anh đã rung động thật. Vì Jong Hee ra ngoài không lái xe nên bạn gái cũ đã đưa anh về. Khi hai người vừa tới dưới lầu công ty lại gặp phải Jong Hee ra ngoài vứt rác. Để giúp Jong Hee kiểm tra, cô đã chủ động ôm lấy anh. Nhìn hai người ôm nhau, Mi-hyung rất bất ngờ, sau đó ngượng ngùng rời khỏi đây. Còn Jong Hee vẫn luôn nhìn theo bóng lưng của cô. Không lâu sau trên mạng lại có bình luận cho rằng nhà họ lợi dụng danh tiếng của Jong Hee để tuyên truyền cho quán ăn. Mẹ Jong Hee nhìn thấy cũng lo lắng anh sẽ bị lợi dụng. Mặc dù Jong Hee cật lực giải thích, nhưng mẹ anh vẫn không thể hiểu nổi. Bà chủ động tới quán ăn, tới trước liền gọi vào số ở trên biển. Người nghe máy là mẹ Hye-yeon. Vừa biết đối phương là mẹ Jong Hee, bà vội vàng nói chồng mình không ở. Sau đó thì sợ tới mức đứng cũng không vững. Lúc này Jong Hee cũng đã tới trước cửa quán ăn. Anh nhìn thấy mẹ mình lại nhìn thấy bố đi từ trong ra. Anh phát hiện cả bố và mẹ mình đều không quen nhau. Jong Hee ngơ ngác, đợi tới khi anh phản ứng lại thì mẹ đã từ trong quán bước ra. Anh vội vàng kéo mẹ đi. Lúc này ông bố cũng mua rau về, phát hiện cửa đã bị khóa đành phải đi cửa sau. Sau khi vào lại nhìn thấy vợ mình ngồi phát ngốc một chỗ. Bà nói chuyện mẹ Jong Hee vừa tới đây nói mình rất lo sợ. Ông bố cũng thấy rất áy náy, muốn nói ra chân tướng cho các con, biết đâu mọi người sẽ hiểu. Nhưng vợ ông kiên quyết phản đối, so với sự day dứt thì bà lo lắng các con sẽ bị tổn thương hơn, kiên quyết muốn giữ bí mật này. Sáng hôm sau trong lúc ăn sáng, bà tuyên bố tạm thời đóng cửa quán ăn, hai ông bà phải đi du lịch. Mấy anh em đều sững sờ. Trong ấn tượng của họ, bố mẹ chưa từng nghỉ ngơi bao giờ, chứ đừng nói đi du lịch. Mặc dù thấy rất kỳ lạ nhưng họ đều ủng hộ quyết định của bố mẹ. Lúc này ông bố lại muốn một mình đi câu cá. Vợ ông cũng hiểu sự day dứt trong lòng ông nên đã để cho ông đi một mình. Mà Mi-hyung lúc này cũng được sắp xếp làm trợ lý cho một người khác. Không ngờ người đó chính là đối thủ của Jong Hee. Vì anh đã từng tán tỉnh Mi-hyung nên khi làm trợ lý của anh, cô ra rất ngượng ngùng. Hai người tới, người ghi hình trùng hợp Jong Hee cũng ở đây. Mi-hyung chủ động chào hỏi anh, nhưng Jong Hee không để ý tới cô, ngược lại còn cố tình người đi. Không lâu sau cô lại nhìn thấy một chiếc xe quen thuộc, vì tò mò nên cô đã đi theo. Quả nhiên lúc này Jong Hee làm xong việc cũng đi ra ngoài, trực tiếp ngồi lên xe của bạn gái cũ. Dáng vẻ ngọt ngào của hai người khiến đi ra rất khó chịu, đồng thời còn có chút buồn bã. Jong Hee mặc dù phát hiện ra Mi-hyung nhưng vẫn lạnh lùng rời đi. Lúc này Sung Jun đi tới mời cô đi chơi với mình lần nữa. Mi-hyung vẫn tìm cớ để từ chối, nhưng Sung Jun cũng không từ bỏ. Hôm nay đi anh đã sắp xếp lại quà do fan tặng. Đồng nghiệp nói với cô có rất nhiều đều là của Jong Hee. Anh có được nhiều người yêu thích như vậy, Mi-hyung cũng thấy mừng thay cho anh, tự mình đưa những món đồ này cho anh. Nhưng Jong Hee vẫn tỏ ra lạnh lùng. Buổi tối Hye-yeon và Jong Hoan về nhà mẹ đẻ. Sau đó Hye-yeon hỏi bố đâu rồi. Sau khi nhận được tin bố mẹ nghỉ ngơi, cô rất bất ngờ. Bà mẹ vì không muốn cô nghi ngờ cho nên đã nói là sợ phóng viên tới phỏng vấn, nhân cơ hội này nghỉ ngơi luôn cũng tốt. Sau đó Hye-yeon gọi điện cho Jong Hee muốn anh quay về góp vui với mọi người. Ông bố đang câu cá cũng nhận được tin nhắn của Jong Hee bảo ông về nhà sớm một chút. Ông nhìn thấy thì rất an lòng. Sáng sớm hôm sau ông làm bữa sáng theo sở thích của từng người. Cuối cùng thành một bàn đầy đồ ăn, cả nhà ngồi quây quần lại với nhau. Ông nói lúc mình nấu cơm cho các con là lúc ông cảm thấy hạnh phúc nhất. Lúc này Jaehyung cũng bắt đầu thông tin nói chuyện Sung Jun hẹn Mi-hyung đi chơi cho mọi người. Cả nhà đều rất tò mò bắt đầu hỏi Mi-hyung. Chỉ có Jong Hee là biểu cảm rất nặng nề, dường như thức ăn trong miệng đã trở nên chua loét. Sau đó ông bố vào bếp lấy nước chấm. Đúng lúc này chuông cửa vang lên, không ngờ người tới lại là mẹ Jong Hee. Tất cả mọi đều sững sờ.
Giang Hy vội vàng đưa mẹ mình rời đi, cả nhà như vừa trải qua một giấc mộng tới giờ vẫn chưa tỉnh lại. Bà mẹ đi vào phòng bếp thấy chồng mình bị dọa trốn ở một góc, vừa đau lòng vừa tự trách. Giang Hy được mẹ về chung cư, bà cảm thấy thái độ của con trai rất khó hiểu. Bà chỉ tới gặp mặt thôi mà nhưng đối phương lại tình nguyện đóng vào cửa hàng để từ chối gặp bà. Dùng ngón chân nhĩ cũng thấy chuyện này không bình thường. Giang Hy cảm thấy rất bất lực trước suy nghĩ của mẹ, nói mình ở nhà họ thật sự rất hạnh phúc, là hạnh phúc mà trước giờ anh chưa từng cảm nhận được. Nghe thấy lời của anh, bà cũng chấp nhận chỉ cần con trai được hạnh phúc là bà đã thấy mãn nguyện rồi. Bà quyết định ngày mai sẽ rời khỏi đây. Hôm sau trên đường tới sân bay, mẹ xem kỹ thuật lái xe của anh tốt như bố mình, còn nhắc tới chuyện bố anh khi còn trẻ vì cứu bà đã bị mảnh thủy tinh đâm vào phía sau để lại một vết sẹo rất sâu. Trước khi đi, bà đưa ảnh kết hôn năm xưa của mình cho Giang Hy. Anh phát hiện bố hồi trẻ không hề giống bây giờ chút nào, cũng cho rằng có lẽ bố đã rất nhiều, vì vậy khi mẹ gặp được bố ở ngoài cửa tiệm mới không nhận ra ông. Mẹ anh lại nói rằng đó là chuyện không thể nào, cho dù thay đổi thế nào thì khi hai người gặp nhau vẫn có thể nhận ra. Giang Hy nhìn kỹ lại bức ảnh, anh có một suy nghĩ rất điên rồ. Vì vậy Giang Hy quay lại về nhà lần nữa. Mọi người đã làm một bữa tối thịnh soạn để chào đón anh trở lại. Lúc này chú cũng biết Giang Hy yêu đương từ trên báo, mọi người rất tò mò, cô ấy đẹp lắm đúng không? Cả nhà đều vui vẻ thay cho Giang Hy, chỉ có mình Mi ông cuồng ăn để giải tỏa cơn thức cho mình. Sau khi ăn xong, Giang Hy quay về phòng mình, nhìn chú rùa lâu ngày không gặp khiến anh cảm thấy rất thân thiết. Hai bố con ngồi tâm sự với nhau. Đột nhiên Giang Hy hỏi bố mình gặp mẹ lần đầu tiên khi nào. Ông lắp bắp nói là năm 21 tuổi ở bệnh viện, sau đó liền vội vàng rời đi. Giang Hy thấy rất kỳ quái vì mẹ anh đã nói là họ gặp nhau từ cấp 3. Sáng sớm hôm sau, Jun Yeong bảo mẹ nếu rảnh thì lái xe đi kiểm tra định kỳ. Giang Hy hỏi bố tại sao không lái xe, Ra Yeong nói bố không có bằng lái xe. Sau đó Giang Hy liền bảo mẹ anh đã từng nói bố hồi chạy ở nước ngoài lái xe rất tốt. Lúc này bố mẹ liền thay đổi sắc mặt, bầu không khí rơi vào sự ngượng ngùng. Giang Hy tưởng rằng mình đã nói sai đi vội vàng xin lỗi. Mi Yeong vì chuyện Giang Hy có bạn gái nên luôn buồn chán ngồi trong nhà ăn kem để hả giận. Mẹ cô lo lắng cô sẽ đau bụng nên không cho cô ăn nữa. Mi Yeong đành phải đem đồ ăn vặt lên sân thượng tiếp tục giải tỏa áp lực của mình. Trùng hợp là Giang Hy cũng lên đây lại bắt đầu bày ra khuôn mặt lạnh lùng với cô. Mi Yeong tức giận đi xuống dưới lầu. Khi cô đang oán trách thì Sung Jun gửi tin nhắn rủ cô đi chơi. Lần này Mi Yeong vì quá tức giận nên đã đồng ý. Hôm qua khi Giang Hy giúp bố mình tập thể dục, anh đã phát hiện ra sau lưng ông không hề có vết sẹo. Về tới phòng, anh nhớ lại những chuyện gần đây, anh lục lại bức ảnh mẹ đưa cho mình, sau đó tới tìm Jun Yeong để mượn ảnh. Đối chiếu hai bức ảnh của bố hồi còn trẻ, anh như sét đánh ngang tay. Hai ông bố trong hai bức ảnh này hoàn toàn không phải một người. Mà lúc này Mi Yeong đang đọc những bình luận tốt về Giang Hy ở trên mạng, tự mình chìm đắm trong vui vẻ. Nhìn nụ cười tươi sáng của cô, trái tim của Giang Hy sắp tan chảy ra rồi. Anh nghi ngờ liệu có phải ngay từ đầu cô đã biết anh không phải anh trai cô hay không. Buổi tối ông bố đứng ở ngoài chờ Giang Hy về, nhưng khi anh nhìn thấy bố liền âm thầm rời đi. Anh vì chuyện này hành hạ suốt cả đêm, tới khi trời sáng anh quyết định làm gì đó. Vì vậy đã ném tới nhà vệ sinh lấy bàn chải đánh răng của bố đi. Giang Hy đang ngồi uống rượu giải sầu thì anh vừa nhận được điện thoại của mẹ nói bà không hề quen biết người đàn ông trong bức ảnh. Nghi ngờ của anh cuối cùng cũng được giải đáp, vì vậy đã quay về chung cư của mình ngay trong đêm. Lúc này kết quả kiểm tra của bệnh viện cũng đã có. Mặc dù anh đã biết đáp án nhưng anh vẫn hy vọng có kỳ tích xảy ra, nhưng ba chữ không đồng nhất đã đưa anh quay về hiện thực. Sau khi bình tĩnh lại, Giang Hy liên lạc với người bạn ở Mỹ của mình giúp anh điều tra tin tức liên quan tới bố ruột anh. Sau đó gửi kết quả giám định tới nhà họ Bin. Nhìn kết quả báo cáo trước mặt bà mẹ sợ tới mức không nói nên lời, bất lực ngồi sụp xuống. Chuyện bà sợ cuối cùng cũng đã xảy ra. Vì vậy bà đã một mình tới chung cư của Giang Hy. Bà muốn tự mình giải thích với anh. Cả nhà mấy người đã thương lượng với nhau đúng không? Cả nhà mấy người đều là đồ lừa đảo, không phải bọn trẻ không biết gì hết. Bà ân hận quỳ xuống trước mặt Giang Hy không ngừng xin lỗi vì sai lầm của mình. Bà cũng nói ra chân tướng mọi việc. Giang Hy không dám tin đây chính là sự thật đối với anh. Sự thật này quá mức tàn nhẫn. Bà cầu xin anh hãy giữ bí mật này, đừng công bố chuyện này ra ngoài. Mặc dù điều này đối với Giang Hy là không công bằng, nhưng bà cũng chỉ vì lo cho các con mình thôi. Giang Hy rất đau đớn. Nếu như bà biết suy nghĩ cho anh thì anh đã thoải mái hơn một chút. Anh hận cả nhà họ đã lừa mình. Anh nói mình tuyệt đối sẽ không bỏ qua chuyện này. Sau khi bà ấy rời đi, Giang Hy hoàn toàn mất đi lý trí của mình. Thấy Giang Hy không chịu tha thứ cho mình, bà cảm thấy mọi thứ đã xong rồi, dường như cả thế giới đều biến thành màu đen. Bà chuẩn bị cơm như thường ngày cho các con. Bà muốn hưởng thụ khoảnh khắc tốt đẹp với người nhà trước khi sóng gió ập tới. Nhìn dáng vẻ hạnh phúc của các con và cảm thấy rất mãn nguyện. Một mình bà chịu mọi áp lực đè nén trong lòng. Mà lúc này ông bố không hay biết gì còn vui vẻ tới thăm Giang Hy. Nhưng khi vào nhà mới nhìn thấy khung cảnh tan hoang vì bị anh đập phá. Ông vội vàng hỏi anh đã có chuyện gì xảy ra. Nhưng một câu nói của Giang Hy đã khiến không khí như ngừng lại. Ông lo lắng cho tôi sao? Lee Yoo-suk nhìn theo bóng lần rời đi của Giang Hy, Mi Yeong cảm thấy rất mất mát. Cảnh này lại bị Sung Jun nhìn thấy. Anh thăm dò Mi Yeong nguyên nhân cô không chấp nhận mình có phải là vì đã thích Giang Hy. Mi Yeong vừa nghe liền cảm thấy rất buồn cười. Dù sao trong mắt cô Giang Hy là anh trai ruột của mình, nhưng chính câu nói này đã khiến cô nhận ra tình cảm của mình. Cô nhớ lại những lúc ở bên Giang Hy. Hóa ra mỗi lần tới gần anh cô đều cảm thấy tim đập lạc nhịp. Mỗi lần cô không vui cũng đều vì anh. Mỗi khoảnh khắc đều có sự dịu dàng của anh. Hóa ra tình cảm của cô với Giang Hy không phải tình anh em. Tối đến Mi Yeong trằn trọc khó ngủ nổi, những tâm sự trong lòng không biết nói với ai. Đành phải tới căn phòng trước kia của Giang Hy ngồi tâm sự với chú rùa của anh. Rất nhanh đã tới ngày sinh nhật của bố. Jong Hwan và Hye Yeong cũng về để chúc mừng sinh nhật. Gia Yeong cũng gọi Giang Hy qua đây. Khi mọi người đang vui vẻ thì Giang Hy tới đây. Tất cả mọi người đều mời anh ngồi xuống, nhưng bố mẹ lại không dám nói lời nào.
Nhớ tới ánh mắt đầy hận thù hôm đó của Jong Hee, ông bố cũng rất đau lòng. Nhưng tới khi bữa tối kết thúc, Jong Hee vẫn lạnh lùng không nói một lời nào. Sau đó nói chuyện riêng với bố mẹ, biết tin ông muốn đi tự thú, cuối cùng anh vẫn mềm lòng. Anh kiên quyết phản đối, nếu họ muốn tự thú để kết thúc mọi chuyện thì đừng mơ, anh phải tiếp tục sống có cái nhà này để họ tận mắt thấy anh mỗi ngày. Mà Jong Hee cũng bị chuyện này ảnh hưởng tới công việc. Khi đối mặt với bố mình trong phim, anh không thể nào nhập vai nổi, khiến các đồng nghiệp đều rất bất mãn. Trong lúc nghỉ ngơi, Mi Yeong đưa quần áo tới cho anh. Người đại diện nói mình phải ra ngoài một lát. Trong phòng chỉ còn mỗi Mi Yeong và anh. Mi Yeong không biết nên chào hỏi với anh thế nào, mà Jong Hee vẫn luôn nhìn chằm chằm vào cô, khiến cô căng thẳng tới mức tim đập lên hồi, không dám nhìn thẳng vào anh. Hình như em đi sai phòng rồi. Phòng của Sung Jun ở bên cạnh, bầu không khí trở nên rất ngượng ngùng. Lúc này người đại diện cũng đã quay về, nói một thời gian nữa anh sẽ phải nghỉ vài ngày, muốn nhiều Mi Yeong tới thay mình. Nhưng Mi Yeong không muốn lún sâu vào tình cảm này nên cô đã từ chối. Nhưng cô không, điều này đã khiến Jong Hee rất buồn bã. Buổi tối trên đường về nhà, Mi Yeong nhìn thấy Jong Hee ở phía đối diện, cô là thức mọi người tránh đi. Nhìn thấy cô muốn trốn mình, Jong Hee càng khó chịu hơn. Mi Yeong vừa bước ra từ nhà vệ sinh liền gặp được bạn gái cũ của anh trai. Mi Yeong biết cô ấy tới tình, Jong Hee đột nhiên cảm thấy rất tức giận, cố ý đi lên lừa cô ấy rằng zombie không ở, bảo cô ấy hãy về đi. Nhưng không ngờ Jong Hee đột nhiên xuất hiện khiến bầu không khí vô cùng ngượng ngùng. Mi Yeong vội bỏ chạy khỏi đây. Mi Yeong hoang mang chạy tới cầu thang, cô phát hiện mình càng ngày càng khó khống chế cảm xúc, đành phải nhắc nhở liên tục rằng đó là anh trai cùng cha khác mẹ của cô, không được có những suy nghĩ khác. Mà bạn gái cũ nhớ tới ánh mắt vừa rồi Jong Hee nhìn Mi Yeong, cô biết mình không thể đi vào trái tim anh được nữa, vì vậy đã chủ động từ bỏ. Buổi tối Jong Hee đang lang thì anh nhìn thấy Mi Yeong vừa mượn rượu giải sầu đang loạng choạng đi về phía anh. Khi cô nhìn thấy anh liền theo bản năng muốn chạy trốn. Jong Hee thật sự không hiểu nổi, lần này anh đã gọi cô lại hỏi cô tại sao lại muốn trốn mình. Mi Yeong không muốn để anh biết được tình cảm của mình, đành phải im lặng. Nhưng cô càng không nói thì Jong Hee càng nghĩ linh tinh, tại sao lại phải trốn anh, em thích anh. Mi Yeong ý thức được mình đã lỡ lời, vội vàng bịt miệng lại. Jong Hee cũng sững sờ, hóa ra cô ấy cũng thích mình. Anh đang lại gần để xác nhận lại tình cảm của cô, nhưng vì Mi Yeong lại lập tức quay người bỏ chạy về nhà, vừa về liền vùi người vào trong chăn, tim đập liên hồi vẫn không thể bình tĩnh lại. Vì không muốn gặp mặt Jong Hee nên cô đã ra khỏi nhà từ lúc trời còn chưa sáng. Jong Hee sáng sớm xuống lầu liền tìm kiếm bóng dáng của Mi Yeong ở khắp nơi. Biết tên cô đã đi làm từ sớm, anh cũng ra ngoài luôn. Mi Yeong tới công ty muốn dùng công việc để quên đi mọi chuyện, nhưng lời tỏ tình tối qua vẫn vẳng trong đầu cô. Mà Jong Hee bên này cũng không thể tập trung làm việc được, anh luôn vô thức nhớ tới lời tỏ tình của Mi Yeong. Đối mặt với nữ diễn viên đóng cùng mình, thậm chí anh còn buột miệng gọi tên của Mi Yeong. Buổi tối anh cố ý chờ Mi Yeong trên đường về nhà. Lúc này Mi Yeong cũng phát hiện ra anh. Jong Hee vừa chuẩn bị tiến lên thì bị Fan đi ngang qua phát hiện ra. Đợi anh ký tên xong thì Mi Yeong đã mất hút rồi. Anh ngó xung quanh để tìm kiếm. Thật ra Mi Yeong vẫn chưa đi xa, cô đang trốn ở bên cạnh một chiếc xe. Ai ngờ Jong Hee xuất hiện ở đằng sau cô. Bây giờ cô thật sự rất bối rối, không dám nhìn thẳng vào mắt của Jong Hee vì cô sợ vừa ngẩng đầu sẽ quên hết mọi cảm xúc của mình. Jong Hee muốn an ủi cô, nói với cô không hề đáng sợ như vậy đâu. Cô cố chạy trốn khỏi Jong Hee. Cô bất chấp vết thương bò dậy, cũng không thèm đeo lại chiếc giày bị tuột ra đó, một mạch chạy thẳng về nhà. Jong Hee cũng không biết phải làm thế nào. Về tới phòng, anh không biết mình nên làm gì với Mi Yeong, nhưng Mi Yeong lúc này vẫn chưa về nhà. Cô trốn ở trong công viên tự xử lý vết thương cho mình. Lúc này cô không nhịn được rơi nước mắt. Cô thật sự nghĩ mình đã bị điên rồi. Vết thương ở trên chân cũng không đau bằng vết thương lòng của cô. Từ sau khi Mi Yeong tỏ tình với anh trai mình, cô đã viết đơn từ chức nhưng lại bị Jong Hee cờ phát hiện ra. Anh lập tức tới tìm Mi Yeong rồi đưa cô tới nơi ít người, hỏi cô tại sao lại muốn từ chức. Mi Yeong cố hết sức để kìm nén cảm xúc của mình, nói ở bên cạnh anh sẽ khiến cô không thể bình tĩnh. Vì vậy cầu xin Jong Hee đừng để ý tới cô nữa. Jong Hee nhìn về phía cô, cảm giác này sao anh lại không hiểu cơ chứ? Anh thật sự không thể nhìn cô khó chịu như vậy nữa. Chúng ta không có quan hệ huyết thống, chúng ta không phải anh em. Mi Yeong ngu ngơ quay người lại. Jong Hee cầu xin cô từ chức nữa, dù sau đó là công việc mà cô rất trân trọng. Anh cũng nói chuyện của bố cho cô biết. Mi Yeong mới phản ứng lại vội. Jong Hee, chúng ta thật sự không có quan hệ huyết thống gì sao? Jong Hee khẳng định lại lần nữa. Anh bảo cô đừng nói cho bố và người nhà biết, cho anh chút thời gian, anh nhất định sẽ xử lý tốt chuyện này. Về tới công ty, cô vẫn chưa thoát khỏi cú sốc vừa rồi. Đột nhiên đạo diễn gọi cô tới giao nhiệm vụ mới cho cô. Vì người đại diện của Jong Hee xin nghỉ nên cô sẽ thay thế công việc của anh ta. Ở chung một bầu trời nhưng hai người yêu nhau lại chỉ có thể nhìn nhau mà không nói gì. Sáng sớm, Mi Yeong vừa quay lại vị trí trợ lý đã chu đáo chuẩn bị đồ ăn mà Jong Hee thích cho anh. Sự quan tâm được một này khiến Jong Hee sung sướng không nói nên lời. Nhìn nụ cười tươi rói của anh, Mi Yeong cũng cảm thấy rất ngọt ngào. Tới địa điểm quay phim, mặc dù Jong Hee ở bên cạnh đạo diễn, nhưng lúc nào cũng chú ý tới Mi Yeong đang ở cách đó không xa, còn đặc biệt đi ra xe lấy mũ lưỡi chai đã chuẩn bị sẵn cho Mi Yeong. Mi Yeong không hiểu gì cũng chạy tới đây. Jong Hee chỉ vào mũ rồi bảo cô đội nó vào. Mi Yeong ngơ ngác nhưng cuối cùng vẫn vui vẻ đội mũ lên. Cô nhìn thông qua cửa kính không biết là mũ đẹp hai người xinh nữa. Tới tiết mục chơi của đoàn làm phim, yêu cầu tìm một cô gái đội mũ lưỡi chai để bắt gặp, nhưng mỗi lần dùng Jong Hee tìm được người đều sẽ bị đồng nghiệp giành trước, chỉ còn lại mỗi anh là chưa tìm được. Jong Hee vội vàng chạy tới kéo Mi Yeong đi tham gia cùng mình. Để chiến thắng, Mi Yeong đã bỏ rất nhiều công sức. Jong Hee cũng nhìn thấy ý định của cô nên đã có ý thu cô. Mi Yeong như ý nguyện lấy được giải thưởng, còn Jong Hee lại phải chịu phạt. Đồng nghiệp thấy anh có trợ lý xinh đẹp như vậy liền trêu chọc anh. Ai ngờ Jong Hee lại trực tiếp nói chuyện mình đã chia tay. Mọi người đều kinh ngạc không thôi, chỉ có Mi Yeong là mừng thầm trong lòng.
Tới tối phòng khách có hạn nên các trợ lý phải ngủ ở phòng họp một đêm. Nhìn bóng lưng rời đi của Mi Yeong, Jong Hee trong khi suy nghĩ gì đó, cuối cùng ra một quyết định lớn mật. Anh gọi điện cho Mi Yeong hẹn gặp cô ở trên xe, sau đó bảo Mi Yeong đi mua đồ ăn mời cô cùng lên xe ăn cùng mình. Trong không gian chật hẹp hai người nhìn nhau, không khí rất ngượng ngùng. Hai người quay về gần khu quay phim. Jong Hee lấy lý do muốn nhờ cô đọc lời thoại của mình để bảo Mi Yeong ngồi ra ghế sau, sau đó nói anh phải đọc qua một lúc cô có thể nghỉ ngơi trong lúc chờ đợi. Nói xong liền kéo chân ga cho Mi Yeong rồi hạ thấp người xuống. Hành động của anh khiến Mi Yeong không thể thích ứng nổi, đành phải ngoan ngoãn khi ngủ. Thấy cô đã ngủ say, Jong Hee nhẹ nhàng đắp chân lên cho cô, dịu dàng ngắm nhìn cô. Thời gian từng phút trôi qua, khi Mi Yeong tỉnh lại thì phát hiện Jong Hee cũng đã ngủ rồi. Cô không nhịn được lại gần nhìn kỹ anh. Khuôn mặt đẹp trai này khiến đi đang lún sâu không thể thoát ra nổi. Không biết trời sáng từ lúc nào, Mi Yeong lấy cớ đi xuống xe hoảng sợ trốn vào một bên để điều chỉnh lại cảm xúc của mình. Lúc này hai người đều hiểu rõ tình cảm của mình dành cho đối phương đã ngày một sâu đậm hơn. Jong Hee phát hiện trạng thái của Mi Yeong không ổn lắm, vì vậy đã đội mũ lên, chủ động xuống xe đi mua cà phê cho cô. Đến khi anh quay lại nhìn thấy Mi Yeong đã xuống xe để vận động, khuôn mặt tỏ ra cưng chiều. Càng nhìn anh càng thích cô hơn. Cảm ơn anh, cà phê ngọt thật, ngọt tới mức phát ngấy. Đại gia đình hòa thuận này vốn tưởng sẽ chào đón con riêng của bố mình, ai người đó lại là cậu con rể mới. Cả nhà mọi người lại ngồi chỗ làm quen lại Jong Hee một lần nữa. Mọi người đều rất bất ngờ, có cảm giác như bị đào góc tường. Jong Hwan cũng nhân cơ hội này trả thù, nhắc nhở Jong Hee đừng quá cẩn thận, làm giống như lần đầu tiên anh tới đây là được rồi. Judy ông đứng bên cạnh xem trò vui cũng giơ hai tay đồng ý. Em rể xem ra em không rõ tình hình hiện tại rồi. Không phải vậy đâu anh. Lúc này mọi người đều lấy việc trêu chọc anh làm thú vui. Gà rán ra yêu gọi cũng đã tới. Cô nhân cơ hội này gọi Jong Hee là anh rể, bảo anh rể mời mình bữa này. Jong Hee rất vui vẻ lập tức móc ví tiền ra, nhưng Jong Hwan cản anh lại, nói về thanh toán cũng phải dựa theo vai vế. Sau đó nhắc nhở Jong Hee phải ngồi nghiêm túc. Mi Yeong cũng không nhìn nổi nữa. Không sao đâu. Buổi tối Mi Yeong tiễn Jong Hee ra ngoài. Jong Hee vẫn còn chìm trong niềm vui vì được công khai. Jong Hee lại bắt đầu ngó xung quanh, thấy không có người, anh liền ôm lấy Mi Yeong, vui tới mức chỉ thấy răng không thấy mất đâu. Lúc này bố mẹ ở trong nhà lại có cảm xúc rất phức tạp, nhưng có thể tiếp tục ở cùng với Jong Hee như thế này cũng là duyên phận. Hai ông bà cuối cùng cũng yên lòng vui vì Mi Yeong có thể tìm được bạn trai tốt. Mi Yeong đang làm mì ý ở chung cư của Jong Hee, đột nhiên anh gửi tin nhắn tới, chỉ cần nghĩ tới em đang ở nhà anh là anh vui tới phát điên. Vài chữ như vậy thôi cũng khiến cô phát điên. Lúc này chuông cửa vang lên, cô vội vàng trốn ở sau cửa muốn cho Jong Hee một bất ngờ, không ngờ lại bị dọa cho một trận. Người tới chính là mẹ của Jong Hee. Hai người đang ngơ ngác nhìn nhau thì Jong Hee đi quay về. Sự xuất hiện của mẹ khiến anh không biết phải làm sao. Để tránh cho mẹ làm khó Mi Yeong, anh đã lấy cớ rồi khiến cô về. Mi Yeong căng thẳng ra tới ngoài mới thở phào nhẹ nhõm. Jong Hee ở trong phòng ra sức lấy lòng mẹ mình. Mẹ Jong Hee nhân lúc anh đi làm đã gọi điện cho Mi Yeong hẹn cô tới chung cư gặp mặt. Đối mặt với những lời lẽ cay nghiệt của bà, Mi Yeong không nói lời nào, nhưng cô càng như vậy thì bà càng tức giận hơn. Để phá vỡ tình hình này, cô đã dũng cảm nói ra tình cảm của mình với Jong Hee, thậm chí còn quỳ xuống nói, mặc dù cô không có tài cán gì nhưng cô hiểu Jong Hee hơn bất cứ ai. Mi Yeong không hề giấu giếm mà nói hết tình cảm của mình, mà những lời tỏ tình này đã bị Jong Hee được một quay về nghe thấy hết. Lúc này mẹ anh cũng phát hiện ra anh. Mi Yeong hốt hoảng đứng dậy, cảm thấy rất xấu hổ vì những lời mình vừa nói. Jong Hee cũng nói rõ với mẹ lần nữa, vì Mi Yeong có thể mặc kệ tất cả mọi chuyện, bây giờ anh ở đây là vì biết bà muốn tìm Mi Yeong nói chuyện. Mẹ anh rất bất lực trước hành động này của anh. Jong Hee cũng kiên quyết khẳng định không phải Mi Yeong thì không cưới. Thấy hai người yêu nhau như vậy, bà thực sự không còn chỗ nào để phản đối nữa. Trải qua thời gian này, hai ông bà đều không nỡ rời xa đối phương, nhưng lại không muốn mở miệng từ chối ly thân. Thấy hai người đều sĩ diện như vậy, Hye Yeong suýt nữa không chịu được. Buổi tối, Hye Yeong bảo bố mẹ chồng ký tên vào đơn ly thân. Mẹ chồng ra ám hiệu cầu cứu cô. Hye Yeong bình tĩnh nhận lấy tờ đơn, nhưng tới bố chồng thì ông lại không chịu buông tay. Cuối cùng không nhịn được nữa nói mình không muốn ly thân. Mẹ chồng kích động tới mức suýt khóc. Hye Yeong vội vàng gửi tin nhắn cho bà, bảo bà nhất định phải bình tĩnh. Mẹ lập tức phản ứng lại, bà yêu cầu chồng mình phải thương yêu mình giống như thương yêu chó, cùng bà đi dạo, cùng bà ra ngoài. Ông chồng không hề do dự đồng ý với bà, nhưng ông cũng có một yêu cầu, đó là bà phải tăng tiền tiêu vặt mỗi tháng cho ông. Mọi người đều vỗ tay chúc mừng. Hai vợ chồng quay về phòng. Jong Hwan ôm lấy vợ mình, cảm ơn cô đã giúp bố mẹ anh giải quyết mâu thuẫn. Hôm sau cả nhà ngồi quây quần bên nhau. Jun Yeong tuyên bố một tin tốt, ngày mai bố họ sẽ đi làm chứng minh thư mới. Các con đều chúc mừng cho bố mình. Bà mẹ nói đùa vậy là bà sẽ có một ông chồng mới rồi. Sau đó Jun Yeong gọi mọi người vào phòng. Vì lúc trước bố không có chứng minh thư nên vẫn chưa được đăng ký kết hôn với mẹ, cũng không tổ chức hôn lễ. Họ muốn nhân cơ hội này tổ chức một hôn lễ cho bố mẹ mình. Các anh em đều rất đồng ý với suy nghĩ này. Sau đó mọi người bắt đầu phân công chuẩn bị. Mọi người cứ như vậy quyết định. Tất cả mọi người đều vui mừng vì bố mình có cuộc đời mới. Sáng hôm sau khi ăn sáng, mọi người cũng nói chuyện muốn bổ sung hôn lễ cho bố mẹ. Bà mẹ lúc này cũng bắt đầu tưởng tượng dáng vẻ mặc váy cưới của mình. Được rồi, mặc dù bây giờ mẹ mặc váy cưới không còn đẹp nữa nhưng cũng không còn gì để chê được nữa. Sau khi ông bố lấy được chứng minh thư, đầu tiên là đi đăng ký hộ khẩu của chính mình, còn tham gia lớp học lái xe. Cuối cùng ông cũng được làm những chuyện mình muốn rồi. Lúc này Mi Yeong cũng nhận được tin nhắn của Jong Hee bảo cô lên sân thượng. Hai đôi tình nhân đang ngọt ngào này không nhịn được sáp lại gần nhau. Đột nhiên, các anh lên đây ngắm cảnh thôi. Vẫn là Hye Yeong tốt bụng đuổi hết mọi người đi, còn mình thì ở lại nhìn. Mấy anh chị em đẩy nhau từ sân thượng xuống, đúng lúc đụng phải bố mẹ đang ngồi ở phòng khách. Bố tò mò không biết các con đang làm gì. Mọi người đều định giấu chuyện vừa rồi, chỉ có Ja Yeong nhanh mồm chuẩn bị nói ra. May mà Hye Yeong kịp thời ngăn lại. Đúng lúc này đôi tình nhân cũng quay về.
Jong Hee và Mi Yeong ngồi xuống trước mặt bố mẹ. Jong Hee nghiêm túc nói muốn kết hôn với Mi Yeong, hy vọng mọi người sẽ đồng ý. Bố mẹ nhìn hai người cũng không có lý do gì để phản đối, được hai đứa kết hôn đi. Mọi người cũng sôi nổi vỗ tay chúc mừng. Hôm nay Hye Yeong nhớ tới bảng điểm đánh giá lúc mới kết hôn. Theo tiêu chuẩn điểm đánh giá của hai người chỉ có 51 điểm. Cô vô cùng thất vọng bởi vì điều này có nghĩa là cuộc sống hôn nhân với Jong Hwan không được hòa hợp. Theo quy định thì hai người sẽ phải chấm dứt. Buổi tối Jong Hwan hẹn Hye Yeong đi ăn. Lần đầu tiên Hye Yeong tỏ tình với anh, cô lấy nhẫn kết hôn đã chuẩn bị sẵn, muốn tiếp tục sống cùng anh mãi mãi. Không ngờ Jong Hwan lại nói mình có một yêu cầu khiến Hye Yeong giật nảy mình. Sau đó anh liền lấy nhẫn đã chuẩn bị ra. Hai người nhìn nhau cười, trải qua bao sóng gió tin rằng họ sẽ càng quý trọng đối phương hơn. Ngày mai là ngày tổ chức hôn lễ rồi. Bố cùng các con rể và con trai đi tới nhà tắm để tắm rửa. Chúng ta như vậy có lâu quá không? Chú à, chúng ta phải cùng nhau đeo thì Jong Hee mới không quá bắt mắt. Lúc này Jong Hwan rất muốn biết Hye Yeong đang làm gì. Theo từng khẩu lệnh của Gia Yeong, những người phụ nữ ở trong nhà ra sức tập luyện. Họ phải lấy trạng thái tốt nhất để tham gia hôn lễ ngày mai. Lúc này phía nhà trai cũng đã tắm xong. Nói tới chuyện hôn lễ của ông bố, mọi người đều rất vui vẻ. Jong Hwan nói dưới sự dẫn dắt của bố, đàn ông trong nhà họ không có ai là không lãng mạn cả. Nhưng không ngờ chủ đề lại đi xa hơn, bắt đầu kể khổ phụ nữ trong nhà họ quá mạnh mẽ. Jong Hee lập tức phản đối nói Mi Yeong không phải người như vậy, cô vừa đáng yêu lại tốt bụng. Mọi người bỗng chốc im lặng đau lòng cho Jong Hee 2 giây. Jun Yeong lập tức nhắc nhở Jong Hee, cậu tưởng rằng Mi Yeong tập judo để chơi thôi sao? Đây là con rể lớn vừa tài giỏi vừa may mắn. Sau đó là tới những người phụ nữ trong gia đình. Cả nhà đầy đủ ăn mặc trang trọng tham gia hôn lễ của bố mẹ mình, từng đôi nắm lấy tay nhau bước vào hôn lễ của bố mẹ. Nhìn lại trang phục của mình, Hye Yeong áy náy nói có khi nào quá đẹp rồi không? Lúc này bố mẹ Jong Hwan cũng tới. Mẹ chồng nhìn thấy đại minh tinh Jong Hee thì lập tức tiến lên như fan hâm mộ. Jong Hee đẹp trai đảm nhận vai trò MC mời cô dâu chú rể bước vào. Trong tiếng vỗ tay và lời chúc mừng của các con, hai ông bà nắm tay nhau từ từ bước vào. Hôn lễ này đã tới muộn 35 năm, có sự tham gia của các con, ngược lại còn có ý nghĩa hơn rất nhiều. Hai người thay phiên phát biểu, cảm ơn vì đã vất vả hy sinh vì gia đình này. Lời nói chân thành của hai người đã khiến những người ngồi bên dưới cảm động không thôi. Tiếp theo đây là màn biểu diễn chúc mừng hôn lễ. Mọi người lên nào. Cuối cùng Jong Hee xoay vòng rồi quỳ xuống tặng hoa cho bố mẹ. Hôn một cái đi, hôn một cái đi. Dưới sự cổ vũ của các con, cuối cùng bố mẹ cũng hôn nhau. Mẹ chồng ở dưới sân khấu cũng không nhịn nổi, ông lấy chồng mình muốn cưỡng hôn. Tới khi chụp ảnh mọi người đều tranh giành vị trí ở bên cạnh bố. Đúng như dự đoán, Mi Yeong đã nhận được hoa từ tay mẹ mình, là người sẽ tiếp nối sự vui vẻ này. Tất cả mọi chuyện đều phát triển rất tốt. Ông bố lái xe chở hàng đem theo lời chúc phúc của các con. Vừa đi mở cửa hàng vừa đi du lịch. Trên thế gian này khó có tình yêu vĩnh hằng nhưng chắc chắn sẽ có tình thân bất diệt. Cuộc sống hạnh phúc của nhà họ mới chỉ bắt đầu mà thôi. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.